Ngày xưa các cụ có câu tậu trâu lấy vợ làm nhà, xe hơi là một tài sản đắt tiền và quyết định xuống tiền mua xe là một trong những quyết định quan trọng đối với người Việt Nam. Và để lựa chọn chính xác, người mua cần hiểu rõ các thông số kỹ thuật của xe hơi, nhờ thế mà lựa chọn được con xe phù hợp với nhu cầu và hoàn cảnh của mình. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ đi qua những thông số quan trọng nhất của ô tô, từ những khái niệm cơ bản về kích thước, khối lượng đến các thông số phức tạp về động cơ, truyền động, hiệu suất để giúp các bạn hiểu rõ tầm quan trọng của từng thông số. Mục tiêu là sau khi xem hết video này, các bạn sẽ không bị hoa mắt khi nhìn brochure hay ù tai khi nghe sale hot 1 tỷ thông số, và cuối cùng là mua được con xe đúng ý. Chúng ta hãy bắt đầu bằng kích thước tổng thể của xe. Kích thước tổng thể của một chiếc xe bao gồm chiều dài, chiều rộng, chiều cao cùng với trục cơ sở và bán kính quay đầu. Đây đều là những thông số cơ bản nhưng rất quan trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng vận hành, không gian nội thất cũng như tính linh hoạt của xe trong môi trường giao thông thực tế. Một chiếc xe cỡ nhỏ hay lớn đều có ưu và nhược điểm xuất phát từ các kích thước này. Dưới đây là chi tiết từng chiều kích thước và các tác động của chúng. Chiều dài của xe là khoảng cách từ điểm đầu mũi xe đến điểm cuối của đuôi xe. Đơn vị thường dùng để đo chiều dài dĩ nhiên là mm, mét. Thông số này có vẻ đơn giản nhưng lại ảnh hưởng lớn đến khả năng xử lý và ổn định của một chiếc xe. Về độ ổn định khi chạy thẳng, chiếc xe dài hơn thường có trục cơ sở dài hơn, chúng ta sẽ đề cập đến trục cơ sở ở phía sau, và ổn định hơn ở tốc độ cao. Chiều dài tăng tạo ra khoảng cách lớn giữa các trục bánh, giúp xe ít bị chòng chành và bám đường chắc chắn hơn khi chạy trên đường thẳng. Ví dụ là một chiếc sedan hạng D như Toyota Camry có chiều dài gần 4,9m cho cảm giác đầm chắc và ổn định trên cao tốc. Về sự linh hoạt khi vào cua hoặc quay đầu, xe dài hơn đồng nghĩa với việc bán kính quay đầu lớn hơn, cũng sẽ nói ở phần sau. Do đó kém linh hoạt hơn trong không gian hẹp. Trái lại, xe ngắn gọn sẽ trở nên dễ xoay sở ở phố. Nếu nhu cầu xe sử dụng chủ yếu trong đô thị chật hẹp, một chiếc xe ngắn hơn sẽ thuận tiện hơn nhiều so với một chiếc xe dài. Một mẫu hatchback hạng A như VinFast Fadin dài khoảng 3,67m, rõ ràng di chuyển và đỗ xe trong phố rất dễ dàng. Trong khi SUV cỡ lớn như Toyota Fortuner dài khoảng 4,95m sẽ đòi hỏi không gian rộng hơn đáng kể khi quay đầu hoặc đỗ xe. Tóm lại thì chiều dài là một yếu tố bạn nên cân nhắc đầu tiên. Nếu chủ yếu lái xe trong đô thị, hãy chọn xe có chiều dài gọn gàng để dễ xoay sở và đỗ xe. Còn nếu ưu tiên chạy đường dài, không gian nội thất rộng, những mẫu xe dài hơn sẽ đáp ứng tốt hơn nhờ độ ổn định cao ở tốc độ cao và khoang xe rộng rãi. Chúng ta đến với chiều rộng của xe, đó là khoảng cách ngang lớn nhất của thân xe, thường tính bằng mm hoặc mét, không bao gồm gương chiếu hậu. Gương thường gập lại hoặc không tính vào chiều rộng danh nghĩa. Chiều rộng ảnh hưởng đến sự ổn định ngang của xe cũng như không gian trong cabin. Xe rộng hơn, ổn định hơn khi vào cua và ít bị lật hơn do phân bổ trọng lượng tốt. Thân xe rộng cũng giúp giảm hiện tượng xe bị nghiêng khi đánh lái gấp. Về không gian nội thất thì thân xe rộng rãi đồng nghĩa với khoang cabin rộng. Người ngồi, đặc biệt là hàng ghế sau, sẽ thoải mái vai và hông hơn trên xe rộng. Nếu bạn chở gia đình đông người hoặc ưu tiên sự thoải mái, hãy lưu ý thông số này. Ví dụ như Honda CR-V có chiều rộng khoảng 1,85m, chở 3 người lớn ở hàng ghế sau vẫn thoải mái. Trong khi những xe hẹp hơn như Toyota Wigo chỉ khoảng 1,6m sẽ chỉ ngồi đủ 2 người lớn một cách vừa vặn. Tuy nhiên, xe quá rộng có thể gây chút bất tiện khi di chuyển trong ngõ hẹp hoặc đường phố đông. Bạn phải cẩn thận hơn để tránh quẹt gương và va chạm với xe khác. Một mẹo nhỏ là nếu nhà bạn có gara hoặc chỗ đỗ hạn chế bề ngang thì đừng quên đo chiều rộng xe bao gồm cả gương mở để chắc chắn rằng xe lọt vừa không gian động. Chiều cao của xe thì được tính từ mặt đất điểm thấp nhất của lốp xe chạm đất đến điểm cao nhất của nóc xe. Xe hatchback hoặc sedan cỡ nhỏ thường thấp, còn xe SUV hoặc MPV thì thường cao hơn. Chiều cao tác động đến hai yếu tố chính là khoảng không trần xe gọi là headroom và trọng tâm xe. Khoảng không trên đầu và tầm nhìn, xe cao hơn thường có trần xe thoáng hơn, hành khách cao lớn sẽ ít bị đụng đầu và cảm giác tù túng không gian. SUV và MPV nhờ chiều cao tốt thường đem lại tầm nhìn cao bao quát đường phía trước, tạo cảm giác tự tin khi lái. Ví dụ như Mitsubishi Xpander mẫu MPV 7 chỗ phổ biến có chiều cao khoảng 1,73m, mang lại không gian trần xe rộng rãi và tầm nhìn thoáng cho người lái cũng như hành khách. Trọng tâm và độ ổn định của xe khi vào cua phụ thuộc vào yếu tố này. Xe cao có trọng tâm cao hơn so với xe thấp, dĩ nhiên rồi, trọng tâm cao làm giảm độ ổn định khi vào cua ở tốc độ cao. Do hiện tượng thân xe bị nghiêng, tiếng Anh là body roll, xảy ra mạnh hơn. Những chiếc SUV cao lớn sẽ có xu hướng chòng chành hơn khi ôm cua gấp, cảm giác bồng bềnh hơn so với sedan gầm thấp. Đây là lý do các mẫu xe thể thao thường được thiết kế gầm rất thấp, thân xe sát đất để tối ưu độ bám đường và vào cua nhanh như điện. Ví dụ như một chiếc Porsche 911 chỉ cao có 1,3m giúp nó bám cua cực tốt, trong khi Toyota Fortuner cao tới 1,84m.
sẽ cảm nhận được rõ độ nghiêng khi vào cua ở tốc độ cao. Bảo sao mà con xe này hay lật. Xe cao hơn có diện tích cản gió lớn hơn, nghĩa là lực cản không khí khi chạy sẽ nhiều hơn. Điều này có thể giảm hiệu suất nhiên liệu ở vận tốc cao do động cơ phải làm việc vất vả hơn để thắng sức cản của gió. Do đó, các xe thể thao hay xe tiết kiệm nhiên liệu thường thiết kế thấp và thuôn để giảm tối đa lực cản của gió. Tóm lại, nếu bạn ưa thích cảm giác thể thao ổn định ở tốc độ cao, những mẫu xe thấp sẽ phù hợp với bạn. Còn nếu bạn cần tầm nhìn cao ráo, không gian thoáng hay bạn thường đi đường xấu, một chiếc xe thân cao, gầm cao sẽ mang lại sự tự tin và tiện dụng hơn cả. Dù bạn phải chấp nhận nó kém linh hoạt hơn khi ôm cua. Chiều dài cơ sở hay trục cơ sở là khoảng cách giữa trục bánh trước và bánh sau của xe. Đây là một thông số rất quan trọng, thường được thiết kế sao cho tối ưu giữa sự cân bằng không gian nội thất và tính năng lái. Trục cơ sở dài hơn thường đồng nghĩa với cabin rộng rãi hơn, khoảng cách trục lớn hơn cho phép bố trí ghế ngồi cách xa nhau hơn, đặc biệt là khoảng để chân cho hàng ghế sau sẽ rộng hơn. Các mẫu sedan hạng sang hay xe limousine thường có phiên bản trục cơ sở kéo dài để tăng không gian ghế sau phục vụ khách hàng VIP. Ví dụ như Mercedes E-Class bản L, bản trục cơ sở kéo dài có khoảng duỗi chân cho hàng ghế sau cực kỳ rộng rãi, phục vụ khách hàng cao cấp. Còn xe có trục cơ sở dài thường ổn định hơn khi chạy thẳng ở tốc độ cao, ít nhạy so với các thay đổi hướng đột ngột, xe đi đầm hơn. Đồng thời khoảng cách trục lớn giúp xe qua ổ ga G giảm sóc êm hơn, vì các bánh xe trước sau xa nhau nên khi bánh trước đã qua G rồi bánh sau mới gặp G thì thân xe đã kịp ổn định lại phần nào. Bạn sẽ cảm nhận điều này khi ngồi trên những chiếc xe dài như Toyota Land Cruiser, xe lướt qua G giảm tốc rất êm. Tuy nhiên như đã nói ở trên thì trục cơ sở càng dài thì xe càng kém linh hoạt trong không gian hẹp. Bán kính quay vòng tăng lên đồng nghĩa với việc cần nhiều không gian hơn để quay đầu hoặc ôm cua. Bạn sẽ cần chú ý hơn khi muốn quay xe trên đường chật. Tựu chung lại thì chiều dài cơ sở ảnh hưởng lớn đến trải nghiệm lái và không gian nội thất. Nếu bạn ưu tiên đi đường dài, êm ái, xe chạy đầm chắc, hãy cân nhắc xe có trục cơ sở dài. Ngược lại, nếu thường xuyên chạy phố, cần xoay trở, leo vỉa, một chiếc xe trục cơ sở ngắn sẽ giúp bạn dễ lái và độ xe tiện dụng hơn. Chúng ta tiếp đến bán kính quay đầu hay còn gọi là bán kính quay vòng tối thiểu, là bán kính của nửa vòng tròn bé nhất mà xe có thể quay đầu đổi hướng 180 độ. Thông số này thường được nhà sản xuất công bố, ví dụ như 4,8m hoặc 5,5m và phụ thuộc nhiều vào chiều dài, chiều rộng và hệ thống lái của xe. Kích thước xe ảnh hưởng đến bán kính quay đầu thế nào? Như đã đề cập ở trên thì xe ngắn và hẹp thường có bán kính quay đầu nhỏ hơn, nghĩa là quay đầu trong không gian hẹp dễ dàng hơn. Ngược lại, xe dài và rộng đòi hỏi khoảng không lớn hơn để xoay trở, bán kính quay đầu cũng tăng tương ứng. Ngoài ra thì trục cơ sở càng dài thì vòng quay càng rộng vì bánh sau phải quét một vòng lớn hơn để theo kịp bánh trước. Bán kính quay đầu là chỉ số quan trọng cho khả năng cơ động của xe, đặc biệt là trong đô thị đông đúc hoặc bãi đỗ xe nhỏ. Một chiếc xe với bán kính quay nhỏ sẽ dễ dàng luồn lách và quay đầu trên những con phố chật hẹp, giảm thiểu việc phải tiến lùi nhiều đỏ. Ngược lại, xe có bán kính quay lớn do kích thước to hoặc do góc đánh lái hẹp sẽ cảm giác cồng kềnh trong phố, đòi hỏi kỹ năng và không gian đủ rộng mới quay đầu trọn vẹn được. Chúng ta có Mercedes S-Class Maybach với thân xe dài hơn 5,4m, có bán kính quay đầu rất lớn, gần 6,5 đến 7m nên hầu như chỉ phù hợp quay đầu trong những khu vực rộng rãi. Trong khi xe hạng A như Honda Brio nhỏ gọn có thể quay đầu ngon lành trong hẻm nhỏ với bán kính quay đầu chỉ 4,5m. Thiết kế hệ thống lái và lốp xe cũng ảnh hưởng đến bán kính quay. Góc đánh lái bánh trước càng lớn, bánh có thể xoay nhiều độ hơn thì xe càng quay gọn. Lốp lớn hơn có thể hạn chế góc lái do dễ chạm vào vòng bánh, làm tăng vòng quay. Các xe dẫn động cầu sau thường có bán kính quay đầu nhỏ hơn xe dẫn động cầu trước cùng kích thước, do bánh trước của hệ thống dẫn động cầu sau chỉ chịu nhiệm vụ lái nên có thể đánh lái sâu hơn, không phải truyền lực. Một số xe đắt tiền có hệ thống đánh lái bánh sau hỗ trợ việc quay đầu gọn hơn, nhưng nhược điểm là đắt tiền và trục sau nặng hơn, phức tạp hơn, khi sửa lại càng vỡ mồm. Khi chọn xe hãy để ý đến thông số bán kính quay đầu tối thiểu nếu bạn sống ở một nơi đường xá chật hẹp hoặc hay phải quay đầu trong không gian hẹp. Một chiếc xe có bán kính quay nhỏ hơn 5m sẽ rất lợi thế trong đô thị. Chúng ta hãy đến dung tích khoang hành lý, hay nôm na là thể tích cốp xe. Dung tích khoang hành lý là khả năng chứa đồ khoang hành lý phía sau đối với sedan, hatchback hoặc SUV, thường được tính bằng lít. Thông số này đặc biệt quan trọng với những ai thường xuyên đi du lịch xa chở nhiều hành lý hoặc hàng hóa. Một số điểm cần chú ý đó là con số dung tích cốp. Nhà sản xuất thường đo bằng cách đổ đầy khoang hành lý bằng các khối hình học tiêu chuẩn hoặc bóng để tính thể tích. Xe cỡ nhỏ như hatchback hạng A, B thường có cốp khoảng 200 đến 300 lít, vừa đủ cho vài vali nhỏ hoặc túi xách.
Sedan hạng B, C có cốp lớn hơn khoảng 400 đến 500 lít như Toyota Vios có 470 lít và Honda City 536 lít thuộc hàng rộng nhất phân khúc. SUV hoặc MPV 5 chỗ tốt có thể đạt từ 500 đến 700 lít và SUV 7 chỗ khi gập hàng ghế thứ ba có thể lên đến 600-800 lít, không kém xe van chở hàng. Tuy nhiên lưu ý là nếu 7 chỗ sử dụng đủ ghế, 3 hàng ghế dựng lên thì cốp sẽ nhỏ đi đáng kể. Nhiều mẫu xe, đặc biệt là hatchback, SUV có hàng ghế sau có thể gập được 60-40 hoặc 50-50 để mở rộng cốp khi cần. Chức năng này rất hữu ích. Khi không chở đủ người, bạn có thể gập ghế để mở rộng không gian chứa đồ. Ví dụ như Honda HR-V hay Kia Seltos có thể gập phẳng hàng ghế sau, biến khoang sau thành chỗ chở đồ cồng kềnh rất tiện lợi. Như xe đạp, đồ nội thất cỡ nhỏ. Nếu bạn thường xuyên chở các vật dụng lớn, hãy chọn xe có ghế sau gập linh hoạt. Dung tích cốp giúp bạn mang được nhiều đồ hơn, phù hợp với gia đình đông người hoặc những chuyến đi chơi xa cần vali lớn. Trong khi đó, cốp nhỏ sẽ giới hạn bạn trong việc mang vác hành lý, có thể chỉ chứa được vài vali cabin size. Nếu bạn độc thân hoặc ít hành lý, cốp nhỏ không phải là vấn đề lớn, nhưng với gia đình 4-5 người thì cốp rộng là một vị cứu tinh trong nhiều trường hợp. Một chuẩn các bạn có thể tham khảo đó là 300 lít được xem là trung bình cho xe nhỏ, đủ để 2 vali cỡ trung. 500 lít có thể chứa 4 vali xách tay hoặc 2 vali lớn. 700 lít hơn có thể dễ dàng đủ hành lý cho cả gia đình với nhiều người. Chúng ta hãy đến với khoảng sáng gầm. Khoảng sáng gầm xe hay còn gọi là gầm cao gầm thấp là khoảng cách từ điểm thấp nhất của gầm xe không tính lốp đến mặt đường. Thông số này thường được đo bằng mm. Khoảng sáng gầm quyết định khả năng vượt chướng ngại vật, leo lề và ảnh hưởng đến trọng tâm của xe. Xe gầm cao sẽ có khoảng sáng gầm lớn, do đó dễ dàng vượt qua ổ gà sâu, mô đất, đường gồ ghề mà ít bị cạ gầm. Nếu bạn đi trên đường xấu hoặc thường xuyên leo vỉa hè cao để đậu xe, một chiếc xe gầm cao sẽ mang lại sự an tâm. Chúng ta có Toyota Fortuner một lần nữa, nó có khoảng sáng gầm là 225mm, rất phù hợp cho đường xá vùng cao, đồi núi hoặc ngập nước nhẹ. Trong khi đó chúng ta vẫn là Toyota nhưng mà là Toyota Vios chỉ có khoảng sáng gầm 133 đến 160mm tùy phiên bản, thích hợp cho đường phố bằng phẳng. Khi gặp ổ gà sâu hoặc đường ngập thì Vios phải hết sức cẩn thận để tránh chạm gầm. Gầm xe càng cao nghĩa là trọng tâm xe càng cao, như đã đề cập ở phần chiều cao. Xe sẽ dễ bị nghiêng lắc hơn khi vào cua nhanh. Ngược lại, xe gầm thấp bám đường tốt hơn ở tốc độ cao do trọng tâm thấp nhưng lại dễ bị hỏng gầm nếu đường xấu. Đây là sự đánh đổi, chọn gầm cao để linh hoạt địa hình hay gầm thấp để ổn định trên đường nhựa. Với tình trạng đường xá Việt Nam có thể nhiều ổ voi ổ gà, đa số người mua SUV crossover ưa chuộng gầm cao từ 180 đến 220mm để chạy được đa địa hình. Còn nếu bạn chỉ đi di chuyển ở nội đô cao tốc và muốn xe êm ái, ít rung lắc, sedan gầm thấp từ 130 đến 150mm là đủ rồi. Gầm cao còn tăng sức cản của gió luồn dưới gầm nhiều làm giảm hiệu quả khí động học. Do đó xe gầm cao, đặc biệt là SUV cỡ lớn, thường tiêu tốn nhiên liệu hơn so với các xe gầm thấp cùng động cơ, nhất là ở tốc độ cao. Mặt khác thì gầm thấp, thân xe sát đất giúp luồng khí qua xe mượt mà, cải thiện mức độ tiêu thụ nhiên liệu. Xe gầm cao rất có nguy cơ lật cao nếu đánh lái gấp ở tốc độ cao hoặc chuyển hướng đột ngột do trọng tâm cao. Tuy vậy, các hãng thường bổ sung hệ thống cân bằng điện tử ESC để giảm thiểu nguy cơ này trên các xe SUV. Honda CR-V là mẫu crossover cỡ trung có khoảng sáng gầm là 198mm, cân bằng giữa khả năng vượt địa hình vừa phải và cảm giác lái ổn định. CR-V có thể leo vỉa hè một cách dễ dàng, lội nước tầm 20cm an toàn trong khi vẫn lái khá đầm chắc trên đường trường. Đối lập với nó, chúng ta có Mazda MX-5, một mẫu xe thể thao 2 chỗ, gầm chỉ có 135mm, gần như không phù hợp cho đường xấu nhưng ôm cua thì cực kỳ bám đường. VF3 có thể nói là xe gầm cao nhưng không có cân bằng điện tử nên đi đường đèo dốc và tốc độ cao cần đặc biệt cẩn thận nếu không muốn lật xe. Tóm lại, hãy chọn khoảng sáng gầm phù hợp với nhu cầu thực tế của bạn. Nếu thường xuyên qua đường gồ ghề ngập nước, ưu tiên gầm cao. Nếu luôn đi đường hẹp, muốn xe bám đường tốt, kiểu dáng thể thao, gầm thấp sẽ là lý tưởng. Chúng ta có trọng lượng không tải, còn gọi là trọng lượng bản thân, là khối lượng của chiếc xe khi chưa chở người hoặc hàng hóa nhưng đã bao gồm đầy đủ các chất lỏng cần thiết, xăng, dầu đầy bình, dầu máy, nước làm mát. Nói cách khác, đây là trọng lượng sẵn sàng lăn bánh của xe mà không có hành khách hay hành lý. Thông số này thường được tính bằng kg. Tại sao trọng lượng không tải lại quan trọng? Bởi lẽ nó ảnh hưởng đến hiệu suất vận hành, khả năng tiết kiệm nhiên liệu cũng như độ bám chắc của xe. Xe nặng hơn thường yêu cầu động cơ mạnh hơn để đạt cùng gia tốc so với xe nhẹ. Trọng lượng lớn là gánh nặng cho động cơ khi tăng tốc, leo dốc. Do đó xe nhẹ sẽ
tăng tốc nhanh hơn và tiết kiệm nhiên liệu hơn nếu dùng cùng loại động cơ. Ví dụ chúng ta có VinFast Fadin là một mẫu hatchback hạng A có trọng lượng không tải chỉ khoảng 1.000 kg. Nhờ thân xe nhẹ và động cơ 1.4 lít vừa phải, Fadin tăng tốc khá lanh lợi trong phố và tiết kiệm nhiên liệu. Trái lại một chiếc SUV cỡ trung như Toyota lại là Fortuner nặng tới 1,9 tấn, thậm chí là hơn 2 tấn, gấp đôi so với Fadin, đòi hỏi động cơ 2.7 lít đến 2.8 lít mạnh mẽ. Khi tăng tốc sẽ chậm rãi hơn và tiêu hao nhiên liệu nhiều hơn đáng kể để kéo thân xác nặng nề đó. Xe nặng hơn thường cho cảm giác đầm chắc, ít bị ảnh hưởng bởi gió tạt hay rung lắc từ mặt đường. Trọng lượng lớn tạo quán tính lớn giúp xe bám đường hơn ở tốc độ cao, tuy nhiên cũng khiến xe kém lanh lẹ. Cái này anh em có thể xem trong video giải thích về VF3 đổ đèo, tôi đã giải thích rất kỹ. Trong khi đó, xe nhẹ rất nhạy bén với vô lăng, vào cua linh hoạt nhưng có thể bị chòng chành hơn trên đường xấu hoặc khi có gió mạnh thổi ngang. Đó là lý do tại sao các xe hạng sang lại thường nặng, do trang bị nhiều tính năng vật liệu cách âm, tạo cảm giác lái đầm êm ái. Ngược lại, xe giá rẻ nhẹ quá có thể cho cảm giác bay khi chạy nhanh. Như đã nói thì xe nhẹ tiêu hao ít nhiên liệu hơn, đơn giản vì động cơ không phải kéo khối lượng thân xác lớn. Mỗi 100 kg trọng lượng giảm xuống có thể giúp mức tiêu thụ nhiên liệu cải thiện đáng kể. Theo nghiên cứu là giảm 10% trọng lượng có thể tăng 6 đến 8% hiệu quả nhiên liệu. Đây là lý do công nghệ chế tạo xe hơi hiện đại cố gắng giảm khối lượng bằng vật liệu nhẹ hơn như nhôm, sợi carbon. Biết được trọng lượng không tải còn giúp bạn tính tải trọng tối đa xe có thể chở. Thường nhà sản xuất cho biết tổng trọng lượng tối đa gồm xe cộng người cộng hành lý. Ví dụ nếu tổng tải cho phép là 1,7 tấn và trọng lượng không tải là 1,2 tấn thì bạn chở thêm tối đa được 500 cân, tương đương với 5 người lớn và một ít hành lý. Quá tải sẽ làm xe mòn lốp, hư phanh nhanh và mất an toàn. Chúng ta lại đến với Honda HR-V, một mẫu crossover phổ biến có trọng lượng không tải khoảng 1,3 đến 1,4 tấn tùy phiên bản, tương đối nhẹ so với nhiều xe crossover khác. Nhờ vậy, HR-V linh hoạt và tiết kiệm nhiên liệu hơn, tăng tốc nhanh nhẹn trong đô thị. Trong khi đó, Mercedes-Benz G-Class, mẫu SUV đắt vãi chưởng có trọng lượng không tải gần 2,4 tấn, cực kỳ nặng nên dù máy V8 mạnh mẽ, xe vẫn tiêu thụ xăng như uống nước và cảm giác lái đâm chắc. Ly đường. Tóm lại thì trọng lượng không tải ảnh hưởng đến nhiều mặt của chiếc xe. Khi so sánh các xe, bạn có thể để ý thông số này. Xe nhẹ hơn thường lợi thế về tiết kiệm nhiên liệu và độ linh hoạt, còn xe nặng cho cảm giác ổn định chắc chắn. Hãy chọn theo ưu tiên của bạn và nhớ không chở quá tải trọng cho phép để đảm bảo an toàn. Chúng ta hãy đến với động cơ. Động cơ chính là trái tim của chiếc xe, nơi sản sinh năng lượng để giúp xe chuyển động. Hiểu về động cơ rất quan trọng vì nó quyết định hiệu suất, mức tiêu hao nhiên liệu và âm thanh, cảm giác lái và cả chi phí bảo dưỡng sau này. Khi mua xe, bạn sẽ gặp nhiều thuật ngữ về động cơ. Chúng ta sẽ lần lượt tìm hiểu các khái niệm cốt lõi, loại động cơ, nhiên liệu sử dụng, số xi lanh, dung tích xi lanh, hệ thống phun nhiên liệu và sau đó đến công suất và mô men xoắn, những thước đo sức mạnh của động cơ. Các loại động cơ phổ biến hiện nay có động cơ xăng, động cơ diesel, động cơ điện, hybrid. Ngoài ra còn có một vài loại nữa nhưng nó chưa thực sự phổ biến và nó cũng là biến thể của động cơ đốt trong hoặc động cơ điện nên tạm thời chúng ta chưa nói đến trong video này. Trước tiên về phân loại động cơ theo năng lượng sử dụng, hiện nay có 4 loại chính là động cơ xăng, dùng xăng làm nhiên liệu, đánh lửa bằng buji. Đây là loại động cơ phổ biến nhất trên xe hơi du lịch. Xe máy xăng thường có âm thanh êm hơn, vòng tua cao hơn, tăng tốc mượt hơn. Tuy nhiên, mô men xoắn ở vòng tua thấp của máy xăng thường thua máy dầu. Đa số xe con tại Việt Nam như Toyota Vios, Mazda 3, Kia Seltos đều dùng động cơ xăng. Động cơ diesel sử dụng dầu diesel, hoạt động theo nguyên lý nén nổ, không dùng buji để đánh lửa. Máy dầu nổi tiếng với mô men xoắn lớn ở vòng tua thấp, tiết kiệm nhiên liệu và bền bỉ. Ngược lại, nhược điểm là độ ồn và độ rung cao hơn máy xăng và thường công suất tối đa thấp hơn máy xăng cùng dung tích. Động cơ diesel thường trang bị trên xe tải, xe bán tải, SUV 7 chỗ, khung gầm cao, những xe cần sức kéo khỏe. Ví dụ như Ford Ranger, Toyota Fortuner bản máy dầu thường dùng động cơ diesel để tăng sức mạnh kéo tải, leo dốc. Động cơ điện EV sử dụng motor điện và pin điện thay thế cho động cơ đốt trong. Xe điện không có quá trình đốt nhiên liệu hóa thạch nên không phát thải tại chỗ, vận hành cực êm và mô men xoắn cực đại có ngay từ lúc khởi động. Nhược điểm là phụ thuộc vào pin, thời gian sạc lâu, quãng đường giới hạn và hạ tầng chạm sạc cần được phát triển. Tuy nhiên, công nghệ pin đang cải thiện rất nhanh. Các mẫu xe điện ngày càng phổ biến. Chúng ta có Tesla Model 3, VinFast, VF các loại đều hoàn toàn chạy bằng điện. Nếu bạn quan tâm tới môi trường và di chuyển quãng đường ngắn mỗi ngày dưới 200 đến 300 km, xe điện là một lựa chọn tương lai. Chúng ta có động cơ Light Hybrid kết hợp giữa động cơ xăng hoặc dầu với motor điện và pin. Xe hybrid có thể chạy bằng xăng, điện hoặc kết hợp cả hai tùy điều kiện.
nhằm tối ưu hóa tiêu hao nhiên liệu và giảm khí thải, và đôi khi là cải thiện trải nghiệm một cách rõ rệt. Ví dụ điển hình là Toyota Corolla Cross Hybrid. Khi chạy chậm tắc đường, xe có thể dùng điện để không tốn xăng. Khi tăng tốc hoặc lên dốc thì động cơ xăng hỗ trợ. Hybrid mang lại sự hài hòa, tiết kiệm nhiên liệu đáng kể so với xe thuần xăng nhưng không lo lắng về trạm sạc như xe điện vì vẫn có động cơ xăng truyền thống. Tuy nhiên, giá xe hybrid thường cao hơn do công nghệ phức tạp. Hiện nay thì với động cơ Lai, chúng ta có các pháp sư Trung Quốc đang thúc đẩy kiểu Super Hybrid là kết hợp động cơ xăng làm máy phát điện để cung cấp điện cho pin và động cơ điện. Cũng là một công nghệ mới và hấp dẫn, nhưng độ bền và chi phí sửa chữa, bảo trì lâu dài vẫn là một ẩn số cần chờ xem. Mỗi loại động cơ trên có ưu nhược riêng. Khi mua xe, bạn nên cân nhắc nhu cầu sử dụng và điều kiện vận hành. Nếu chạy nhiều, ưu tiên tiết kiệm, có thể chọn dầu diesel hoặc hybrid. Nếu thích công nghệ mới thân thiện với môi trường, cân nhắc xe điện. Còn lại, động cơ xăng truyền thống vẫn đáp ứng tối đa nhu cầu thông thường và sự cân bằng về hiệu năng và chi phí. Ngoài ra cũng cần xem xét đến quy định hiện hành xem động cơ xăng hay điện có phù hợp với mình hay không. Ví dụ như tới đây người ta dự kiến cấm xe xăng trong lõi thành phố lớn thì bạn sẽ làm gì? Chúng ta hãy đến với số xi lanh. Số xi lanh chỉ số lượng xi lanh trong động cơ đốt trong của xe đối với xe xăng và xe dầu. Xi lanh là nơi diễn ra quá trình đốt cháy nhiên liệu và sinh công. Số xi lanh phổ biến trên xe hơi ngày nay thường là 3, 4, 6, 8. Các cấu hình 3 xi lanh thẳng hàng gọi là i3, 4 xi lanh thẳng hàng gọi là i4. Chúng ta có 6 xi lanh thẳng hàng là i6, chúng ta có V6, V8 và còn hơn thế nữa. Đa số xe phổ thông sử dụng loại 3 hoặc 4 xi lanh. Động cơ 3 xi lanh thường có dung tích nhỏ dưới 1,2 lít, thiết kế đơn giản, trọng lượng nhẹ và tiết kiệm nhiên liệu. Tuy nhiên, nhược điểm là động cơ 3 xi lanh cân bằng kém hơn do số xi lanh lẻ gây rung nhiều hơn động cơ 4 xi lanh cân bằng một cách tự nhiên. Các hãng đã cải thiện bằng cách thêm trục cân bằng, nhưng nhìn chung thì 3 xi lanh vẫn rung và ồn hơn một chút so với 4 xi lanh. Chúng ta có Toyota Razor, mẫu SUV cỡ nhỏ dùng động cơ 3 xi lanh 1.0 lít turbo. Ưu điểm là tiết kiệm xăng và giảm trọng lượng đầu xe. Chúng ta có VinFast Fadin cũng trang bị máy 1.4 lít 4 xi lanh, nhưng một đối thủ của nó là Toyota Wigo lại trang bị máy 1.2 lít 3 xi lanh nhằm giảm giá thành. Động cơ 4 xi lanh là cấu hình thông dụng nhất trên xe con hiện đại, đặc biệt trong giải dung tích từ 1,4 lít đến 2,5 lít. Động cơ 4 xi lanh thẳng hàng có ưu điểm vận hành cân bằng, ít rung hơn 3 xi lanh, công suất cao hơn nhờ có thêm buồng đốt nhưng vẫn giữ được kích thước gọn gàng. Động cơ i4 thường mượt mà hơn và khả năng tăng tốc tốt. Hầu hết các xe từ hạng B đến hạng D ở Việt Nam như Honda City, Mazda CX-5, Toyota Camry đều dùng máy 4 xi lanh. So với 3 xi lanh thì máy 4 xi lanh thường có tuổi thọ cao hơn do hoạt động cân bằng hơn, êm hơn và cũng dễ đạt hiệu suất cao hơn. Động cơ 6, 8, 12 xi lanh thường xuất hiện trên xe sang, xe thể thao, xe hiệu suất cao. Ví dụ như V6 là 6 xi lanh xếp thành hình chữ V, thường có trên các mẫu xe sang như Lexus, Mercedes, C-Class, E-Class cao cấp. V8 trên các xe SUV cỡ lớn hoặc xe thể thao như Lexus LX570 dùng V8 5.7 lít. Càng nhiều xi lanh, động cơ càng mạnh nhưng cũng phức tạp, tốn nhiên liệu. Đỉnh cao có thể kể đến động cơ W16 8.0 của Bugatti Chiron với 16 xi lanh cho công suất 1.500 mã lực. Tất nhiên những động cơ nhiều xi lanh không phổ biến và giá xe cũng rất đắt đỏ. Số xi lanh ảnh hưởng đến độ mượt mà và sức mạnh động cơ. Xi lanh càng nhiều, động cơ càng khỏe và êm, nhưng chi phí và tiêu hao nhiên liệu cũng tăng. Hãy chọn số xi lanh phù hợp với nhu cầu. Xe đô thị nhỏ gọn 3 xi lanh cũng đủ rồi, nhưng xe gia đình hay đi xa tải nặng thì nên có 4 xi lanh sẽ cho trải nghiệm ok hơn. Chúng ta hãy nói đến dung tích động cơ, hay còn gọi là dung tích xi lanh, hay thân quen hơn gọi là phân khối, là tổng thể tích tất cả các xi lanh trong động cơ, thường đo bằng cm khối. Và đây chính là khối mà chúng ta hay nói kiểu phân khối. Bao nhiêu phân khối? Ví dụ như động cơ 1.500 cm khối tương đương với 1.5 lít. Thông số dung tích cho biết độ lớn của động cơ và thường được các hãng làm tròn đến một chữ số thập phân. Ví dụ như 998cc thì là 1.0, 1396cc thì là 1.4, còn 1998cc thì là 2.0. Dung tích xi lanh là một chỉ dấu quan trọng về sức mạnh tiềm năng của động cơ. Động cơ dung tích lớn thường tạo ra nhiều công suất và mô men xoắn lớn hơn do đốt nhiều nhiên liệu hơn trong mỗi chu kỳ. Tuy nhiên, động cơ lớn cũng đồng nghĩa với tiêu hao nhiên liệu nhiều hơn nếu công nghệ tương đương. Có thể phân chia các mức dung tích động cơ xăng phổ biến như dưới 1.0 lít là các động cơ cỡ nhỏ thường gặp ở xe hạng A hoặc xe hybrid. Chúng thường có 3 hoặc 4 xi lanh và nhiều mẫu hiện nay được trang bị tăng áp để bù đắp công suất. Kia Morning đời mới có động cơ 1.0 tăng áp, dù nhỏ nhưng công suất đạt khoảng 100 mã lực cũng khá ổn, tương đương máy 1.5 hút khí tự nhiên trước kia.
Suzuki Celerio từng bán ở Việt Nam dùng máy 1.0 lít 3 xi lanh hút khí tự nhiên, công suất khoảng 68 mã lực, đúng chỉ là xe đi chợ. 1.0 đến 2.0 lít, đây là khoảng dung tích phổ biến nhất trên xe du lịch. Động cơ 1.2 đến 1.5 lít thường dùng cho sedan, hatchback cỡ nhỏ và trung hạng BC, còn 1.6 lít và 2.0 lít xuất hiện trên các xe hạng CD, crossover cỡ trung. Những động cơ trong giải này cân bằng giữa hiệu suất và tiết kiệm. Ví dụ như Toyota Vios 1.0 lít 107 mã lực và Mazda 3 1.5 lít hoặc 2.0 lít 110 đến 153 mã lực. Động cơ 2.0 có thể cho 150 đến 170 mã lực nạp khí tự nhiên hoặc hơn 200 mã lực nếu có tăng áp. Giải động cơ 2.0 đến 3.0 là thường thấy trên các xe hạng D, E, SUV 7 chỗ hoặc xe thể thao giá rẻ. Chúng cung cấp sức mạnh dồi dào hơn khoảng 170 đến 300 mã lực tùy công nghệ có tăng áp hay không. Chúng ta có Toyota Camry 2.5 lít 181 mã lực, Honda Accord 1.5 lít turbo 188 mã lực và BMW 330i 2.0 turbo có 260 mã lực. Với máy dầu dung tích 2.5 đến 3.0 khá phổ biến trên các xe bán tải SUV cho mô men xoắn cao, ví dụ như Ford Everest 2.0 biturbo 213 mã lực, 500 Nm. Với động cơ trên 3.0 lít thường dành cho các xe cao cấp, xe thể thao hoặc xe bán tải cỡ lớn. Chúng ta có động cơ 3.5 lít, 4.0 lít, 5.0 lít, thậm chí 6.0 lít cho công suất rất mạnh, trên 300 mã lực. Những cỗ máy này tiêu thụ nhiên liệu nhiều nhưng mang lại trải nghiệm hiệu năng cao. Chúng ta quay trở lại với Lexus LX 570 dùng máy 5.7 lít V8 cho ra 383 mã lực, hoặc Chevrolet Camaro SS dùng V8 6.2 lít cho ra 455 mã lực, hay đỉnh cao là Bugatti Chiron W16 8.0 cho ra 1749 mã lực. Tại Việt Nam, các động cơ cỡ lớn này hiếm gặp và thường bị áp thuế tiêu thụ đặc biệt rất cao so với xe dung tích nhỏ hơn, đẩy giá bán lên rất cao. Tiện thể khoe luôn các bạn là tôi đang đi V8 4.0 lại còn lắp cả tăng áp, tiêu thụ đường phố phải lên khoảng 30 lít trên 100 cây. Dung tích động cơ ảnh hưởng đến thiết kế xe. Động cơ lớn thường cồng kềnh và nặng, đòi hỏi khoang máy rộng, khung gầm chắc chắn hơn để chịu tải, dẫn đến tổng thể xe cũng lớn và nặng hơn. Ngược lại, xe cỡ nhỏ dùng động cơ dung tích khiêm tốn để tối ưu trọng lượng và kích thước. Xu hướng hiện nay, các hãng áp dụng downsizing, tức là giảm dung tích động cơ nhưng bổ sung turbo tăng áp để giữ công suất cao mà vẫn tiết kiệm nhiên liệu cũng như đáp ứng các tiêu chuẩn về khí thải. Chúng ta có thay vì dùng động cơ 2.5 lít hút khí tự nhiên, hãng ABC có thể dùng máy 1.5 lít tăng áp cho công suất tương đương 2.5 lít nhưng mức tiêu hao nhiên liệu thì thấp hơn. Ví dụ thực tế là Toyota Corolla Cross có hai tùy chọn máy xăng 1.8 lít cho ra 140 mã lực và hybrid 1.8 lít, dung tích 1.8 lít đủ cho nhu cầu gia đình, tiết kiệm xăng 6 đến 7 lít trên 100 cây đường hỗn hợp. Trong khi đó chúng ta có Ford Explorer SUV nhập Mỹ trang bị động cơ 2.3 lít EcoBoost nhưng nhờ turbo cho công suất lên đến 280 mã lực, mạnh hơn hẳn các máy 3.5 hút khí tự nhiên, mà mức tiêu thụ cũng chỉ khoảng 10 lít trên 100 cây, dễ chấp nhận hơn động cơ truyền thống cỡ lớn. Tóm lại thì dung tích xi lanh cho bạn cái nhìn sơ bộ về sức mạnh của chiếc xe và mức độ ăn uống của nó. Xe dung tích lớn thường mạnh nhưng hao nhiên liệu, xe dung tích nhỏ tiết kiệm nhưng yếu hơn, và nếu chở đủ tải hoặc leo dốc thì khá vất vả. Hãy cân nhắc nhu cầu sử dụng, chở nhiều người hay ít người, chạy cao tốc thường xuyên hay không để chọn được cho mình dung tích xe phù hợp. Chúng ta đến với hệ thống phun nhiên liệu, là cơ chế cung cấp nhiên liệu và buồng đốt của động cơ. Trong quá khứ thì xe hơi dùng bộ chế hòa khí để trộn xăng vào không khí. Ngày nay hầu hết các xe hiện đại đều dùng phun nhiên liệu điện tử để tối ưu hiệu suất và giảm tiêu hao khí thải. Hệ thống phun sẽ đảm bảo đúng lượng nhiên liệu cần thiết được phun vào xi lanh đúng thời điểm, giúp động cơ hoạt động trơn tru, tiết kiệm và ít ô nhiễm hơn. Có một số dạng hệ thống phun nhiên liệu phổ biến hiện nay như phun xăng điện tử gián tiếp, MPI, Multi-Point Injection. Mỗi xi lanh có một kim phun nhiên liệu ở cổ hút, xăng được phun sương trộn với không khí vào buồng đốt. Hệ thống này phổ biến trên nhiều xe vì kết cấu không quá phức tạp, chi phí vừa phải và đã tối ưu hơn nhiều so với chế hòa khí cũ. Ví dụ như Toyota Vios sử dụng hệ thống phun xăng điện tử đa điểm, đảm bảo động cơ 1.5 lít của Vios đạt mức tiêu hao trung bình chỉ 6 lít trên 100 cây. Chúng ta có phun xăng trực tiếp GDI hay FSI Direct Injection. Xăng được phun thẳng trực tiếp vào buồng đốt với áp suất cao, chính xác đến từng giọt. Phun trực tiếp giúp tăng hiệu suất cháy và thường cho công suất cao hơn vì nạp được hỗn hợp đậm đặc hơn khi cần, đồng thời tiết kiệm nhiên liệu hơn khi chạy tải nhẹ. Nhiều động cơ hiện đại đặc biệt có turbo dùng phun trực tiếp, ví dụ như động cơ 1.5 lít turbo trên Honda CR-V dùng công nghệ phun nhiên liệu trực tiếp, giúp sản sinh ra 188 mã lực mà vẫn duy trì mức tiêu thụ ấn tượng là 8 lít trên 100 cây trong thành phố.
Chúng ta có phun xăng 1 điểm, kiểu cũ hơn chỉ có một kim phun chung cho tất cả các xi lanh đặt tại họng bấm ga. Kiểu này ít chính xác hơn và hiệu suất kém hơn nên hầu như không còn trên xe du lịch hiện đại. Chúng ta có phun dầu điện tử hay tiếng Anh là Common Rail Diesel với động cơ dầu diesel. Công nghệ Common Rail với kim phun điện tử tại mỗi xi lanh đã trở thành một chuẩn mực. Nó giúp động cơ diesel hiện đại êm hơn, mạnh hơn và giảm khói đen rất nhiều so với máy dầu truyền thống vốn dùng bơm cao áp cơ khí. Hệ thống phun nhiên liệu điện tử là một trong những tiến bộ quan trọng mang lại độ nhạy ga tốt, tiết kiệm và thân thiện với môi trường. Khi mua xe, bạn không cần quá lăn tăn về loại phun nhiên liệu vì hầu hết xe mới đều đã tối ưu. Tuy nhiên, bạn có thể thấy ký hiệu như MPI, GDI, D4 hay iVTEC, MPFI trong thông số. Đó chính là cách mỗi hãng gọi công nghệ phun nhiên liệu của mình. Đơn giản, phun nhiên liệu càng chính xác, hiện đại, xe chạy càng bốc và càng tiết kiệm, nhưng cũng đòi hỏi nhiên liệu chất lượng tốt hơn và bảo dưỡng kim phun định kỳ để tránh tắc nghẽn. Chúng ta hãy đến với hộp số. Hộp số hay hệ thống truyền động bánh răng là bộ phận trung gian truyền và biến đổi sức mạnh từ động cơ đến các bánh xe, giúp xe thay đổi tốc độ và lực kéo một cách linh hoạt. Một cách dễ hiểu thì động cơ quay rất nhanh, vài nghìn vòng trên phút, nhưng lực mô men không đủ lớn ở vòng tua thấp. Hộp số dùng các tỷ số truyền khác nhau để tăng lực kéo khi xe khởi động ở số thấp hoặc tăng tốc độ khi xe đã chạy nhanh ở số cao. Có hai loại hộp số chính là hộp số sàn là hộp số tay và hộp số tự động là automatic. Bên cạnh đó còn có các biến thể hộp số bán tự động, vô cấp CVT, ly hợp kép DCT. Dưới đây là những điểm chính mà các bạn cần biết. Hộp số sàn là loại hộp số truyền thống với cần số và bàn đạp ly hợp hay còn gọi là chân côn để người lái chủ động sang số. Hộp số sàn thường có 5 cấp số, một số xe hiện đại thì có 6 cấp số sàn. Ưu điểm của nó là kết cấu đơn giản, chi phí bảo dưỡng thấp, người lái kiểm soát hoàn toàn việc sang số nên có thể khai thác sức mạnh động cơ một cách tối ưu. Cảm giác lái thú vị hơn đối với người thích lái. Nhược điểm là đòi hỏi kỹ năng lái, phối hợp côn số dùng đến chân trái và tay phải liên tục, bất tiện khi kẹt xe phải ra vào số liên tục và không còn phù hợp với một bộ phận lớn người dùng hiện đại. Ở Việt Nam, xe số sàn vẫn được ưa chuộng cho mục đích thương mại, ví dụ như taxi, xe tải nhẹ, xe chạy dịch vụ để chạy cho tiết kiệm hoặc những người thích cảm giác lái thuần khiết. Chúng ta có hộp số tự động. Hộp số tự động thay người lái sang số dựa trên thuật toán và các chế độ lái. Người lái không cần côn, chỉ cần đạp ga và phanh, hộp số sẽ tự chọn cấp số phù hợp. Có nhiều loại hộp số tự động như hộp số tự động biến mô. Hộp số tự động biến mô lại truyền thống trên nhiều xe Nhật, Mỹ, chuyển số êm ái nhờ bộ biến mô thủy lực, độ bền cao nhưng thường hao tổn công suất hơn và tiêu thụ nhiên liệu nhỉnh hơn so với số sàn. Chúng ta có hộp số vô cấp CVT sử dụng dây đai và pulley để tạo ra vô hạn tỷ số truyền biến thiên liên tục thay vì các cấp số cố định. CVT cho trải nghiệm chuyển số mượt mà không giật vì thực tế là không có các bước chuyển số riêng biệt và tiết kiệm nhiên liệu tốt hơn do động cơ luôn giữ ở vòng tua tối ưu. Nhược điểm của CVT là cảm giác trượt ga vì không có cảm giác lên số và giới hạn về khả năng chịu mô men xoắn cao. Nhiều xe phổ thông hiện nay dùng CVT như Toyota Corolla Cross, Honda City, Nissan Kick để ưu tiên êm ái và tiết kiệm. Chúng ta có hộp số ly hợp kép DCT sử dụng hai bộ ly hợp cho các cấp số chẵn và lẻ, giúp sang số nhanh như chớp. DCT cho hiệu suất cao, thường trang bị trên xe châu Âu hoặc xe thể thao, nhưng cơ cấu phức tạp hơn và một số dòng ly hợp khô dễ quá nhiệt, gây kẹt số. Ví dụ như có Mercedes-Benz, Audi thường có hộp số ly hợp kép 7 hoặc 8 cấp, Volkswagen gọi là DSG. Chúng ta có một số hộp số tự động dạng khác như hộp số bán tự động, thực chất là hộp số sàn có bộ chấp hành sang số tự động, giá rẻ nhưng chuyển số thường giật, hiện nay ít còn được sử dụng. Trọng lượng hộp số nặng và đôi khi chuyển số quá thường xuyên, nhiều cấp nên phải chuyển liên tục gây cảm giác không liền mạch trong tăng tốc. Hiện nay tầm 6 đến 8 cấp là phổ biến, xe sang có thể 9 đến 10 cấp như Ford Everest có 10 cấp, còn CVT thì không có cấp hữu hạn. Lựa chọn hộp số tùy thuộc vào sở thích và nhu cầu của bạn. Nếu bạn thích trải nghiệm lái chủ động hoàn toàn thì hộp số sàn có thể hấp dẫn dù ngày càng ít người chọn vì tính thực dụng thấp. Nếu bạn hay đi phố đông kẹt xe, một chiếc xe số tự động sẽ nhàn nhã hơn rất nhiều, chỉ cần đạp ga phanh và không lo đạp côn vào số. Với số tự động, hiện nay CVT rất phổ biến cho xe đô thị vì mượt và tiết kiệm. Còn nếu bạn quan tâm cảm giác tăng tốc, có thể thích DCT hoặc AT truyền thống vì chúng cho cảm giác chân thật hơn CVT. Honda City RS 2021 trang bị hộp số CVT, khi lái sẽ thấy xe chuyển số êm không giật, nhưng khi tăng tốc gấp sẽ có độ trễ và tiếng gào động cơ do CVT giữ vòng tua cao.
Trong khi đó Mazda 3 2.0 có hộp số 6 cấp truyền thống, mỗi lần chuyển số có thể hơi nhận biết nhưng đổi lại xe phản ứng nhanh và thú vị hơn khi đạp ga. Một ví dụ khác là Kia Seltos Turbo dùng hộp số 7 cấp ly hợp kép, cho nước đề ba nhanh nhưng chạy phố hay giật khựng nhẹ ở tốc độ thấp do đặc tính ly hợp kép khô. Tóm lại, hộp số ảnh hưởng lớn đến trải nghiệm lái xe và hiệu suất xe. Hãy chú ý loại hộp số và cấp số khi chọn xe. Số sàn với số tự động, CVT với DCT, mỗi loại đều có ưu nhược riêng. Hiện nay đa số khách hàng chọn xe số tự động vì sự tiện lợi vượt trội và công nghệ hộp số tự động cũng rất đáng tin cậy, tiết kiệm không thua kém gì số sàn nếu sử dụng đúng cách. Chúng ta hãy bàn về công suất động cơ, thường được đo bằng mã lực hoặc kW, biểu thị độ mạnh của động cơ về khả năng sinh công theo thời gian. Đơn giản, công suất cho biết động cơ có thể tạo ra bao nhiêu công trong một đơn vị thời gian. Công suất càng cao nghĩa là xe có tiềm năng chạy nhanh hơn hoặc tăng tốc tốt hơn vì nó có thể để thực hiện nhiều công việc hơn trong cùng một thời gian. Một mã lực được định nghĩa tương đương công cần thiết để một con ngựa kéo vật nặng khoảng 75 kg đi được 1 mét trong 1 giây. Nếu xe bạn có 100 mã lực tức là tương đương với 100 con ngựa kéo. Dĩ nhiên là đây là một hình ảnh mang tính ẩn dụ mà thôi, nhưng giúp ta mường tượng được sức mạnh. Trong hệ SI hiện đại thì một mã lực HP bằng 0,746 kW. Công suất cực đại của xe thường đạt được ở một vòng tua nhất định, ví dụ như 120 mã lực ở vòng tua 6.000 vòng trên phút, nghĩa là 120 mã lực có được khi động cơ đang vận hành với tốc độ 6.000 vòng trên phút. Công suất cao cho phép xe đạt tốc độ tối đa lớn hơn và duy trì tốc độ cao tốt hơn. Khi so sánh xe, người ta hay dùng công suất để đánh giá xe này mạnh hay yếu. Ví dụ như Mercedes C300 255 mã lực mạnh hơn Mercedes C200 202 mã lực nên khả năng tăng tốc và vận tốc tối đa của C300 sẽ tốt hơn. Dĩ nhiên, tuy nhiên công suất không phải là yếu tố duy nhất quyết định gia tốc mà còn liên quan chặt chẽ với mô men xoắn sẽ nói ở phần sau. Công suất cao thường đồng nghĩa với động cơ phải đạt vòng tua cao. Điều này lý giải vì sao xe thể thao có tua máy rất lớn từ 7.000 đến 8.000 vòng trên phút để vắt ra công suất tối đa. Còn xe tải tua thấp nhưng lực kéo lớn. Khi xem thông số, mã lực là con số tham khảo xem xe mạnh yếu ra sao. Một chiếc hatchback nhỏ thường có công suất từ 70 đến 100 mã lực, sedan phổ thông từ 100 đến 150 mã lực, xe hiệu suất cao có thể 200 đến 300 mã lực, siêu xe có thể lên đến hàng ngàn mã lực. Nếu bạn chỉ chạy phố đi nhẹ nhàng, công suất không cần quá cao, thậm chí 100 mã lực đã đủ. Nhưng nếu bạn thích cảm giác thể thao hay đi xa chở đủ tải, công suất 150 đến 200 mới đủ và sẽ mang lại trải nghiệm dư dả hơn. Xe không bị đuối khi cần vượt. Chúng ta trở lại với Toyota Vios bản 1.5 lít có công suất khoảng trên 100 mã lực, đủ dùng cho xe 5 chỗ cỡ nhỏ, tăng tốc từ 0 lên 100 km/h mất khoảng 11 đến 12 giây. Trong khi đó Honda Civic 1.5 lít turbo 170 mã lực cùng trọng lượng đó nhưng công suất cao hơn hẳn giúp Civic bứt tốc từ 0 lên 100 km/h chỉ 8 giây. Cảm giác khác biệt rõ rệt khi vượt xe trên cao tốc. Còn nếu so với siêu xe thì Ferrari F8 Tributo 710 mã lực tăng tốc từ 0 lên 100 km/h chỉ 2,9 giây. Đủ hiểu sức mạnh từ mã lực lớn kinh khủng như thế nào. Lưu ý là có các đơn vị đo lường tương đương. Chúng ta có brake horsepower hay PS là mã lực theo hệ mét, nhưng chênh lệch không đáng kể. Ví dụ như 1 PS thì bằng 0,99 HP. Các hãng Đức hay ghi là PS, ví dụ như 150 PS thì nó tương đương với 148 HP. Xem đại cũng được, nó same but different nhưng một chút thôi. Tóm lại, công suất là thước đo quan trọng về hiệu năng của động cơ. Công suất cao, khả năng đạt tốc độ cao và tăng tốc càng tốt. Nhưng đi kèm thường là mức tiêu hao cao hơn, vì để tạo ra công suất lớn hơn cần đốt nhiều nhiên liệu hơn. Khi chọn xe, hãy xem công suất để đảm bảo sức mạnh đủ nhu cầu. Chở 7 người leo đèo cần xe khỏe hơn so với việc chạy phố 1-2 người. Tuy nhiên đừng quá chạy theo mã lực. Trong thực tế thì mô men xoắn và hộp số đóng vai trò quyết định cảm giác lái không kém so với mã lực. Và chúng ta đến với mô men xoắn. Mô men xoắn có đơn vị thường dùng là Newton mét hoặc pound foot, là đại lượng cơ học biểu thị lực xoắn mà động cơ tạo ra lên trục khuỷu. Đó là lực làm quay bánh xe. Nếu công suất liên quan đến tốc độ làm việc thì mô men xoắn liên quan đến sức mạnh tức thời, tức là khả năng kéo hoặc đẩy của xe tại một thời điểm. Hãy hình dung bạn sử dụng một con cờ lê dài 1 mét để siết ốc. Nếu bạn tác dụng lực 100 Newton lên đầu cờ lê, bạn tạo ra mô men 100 Newton mét lên trục ốc. Tương tự, động cơ tạo ra lực lên trục khuỷu. Mô men xoắn cao nghĩa là động cơ có lực kéo khỏe, đặc biệt hữu ích ở vòng tua thấp để giúp xe đề pa nhanh, leo dốc tốt hoặc kéo vật nặng. Mô men xoắn cực đại của động cơ thường đạt ở vòng tua thấp hơn so với công suất cực đại. Ví dụ như động cơ có thể có công suất cực đại ở 6.000 vòng trên phút nhưng mô men xoắn cực đại lại đạt ở 3.500 vòng trên phút.
Điều này quan trọng ở chỗ mô men xoắn cao ở vòng tua thấp giúp xe bốc hơn từ khi xuất phát mà không cần đạp ga quá nhiều. Động cơ diesel nổi tiếng vì mô men xoắn lớn tại tua máy thấp, ví dụ như đã đạt tới 300 Nm ở vòng tua 2.000 vòng trên phút. Còn máy xăng phải tua cao mới đạt được lực kéo tương đương, ví dụ như 150 Nm ở 4.500 vòng trên phút. Xe có mô men xoắn lớn sẽ vọt nhanh khi bạn nhích ga, ít phải về số thấp khi leo dốc, chở tải nặng vẫn dễ dàng. Ngược lại, xe mô men thấp thì khi chở đủ người sẽ cảm giác yếu, phải đạp ga sâu, hộp số phải về số thấp mới có lực kéo. Đó là lý do tại sao mà các mẫu MPV, SUV 7 chỗ ưa chuộng động cơ diesel để có mô men 300 đến 500 Nm ở vòng tua thấp, kéo chiếc xe nặng cùng 7 người một cách nhẹ nhàng. Ví dụ như Ford Ranger Wildtrak dùng động cơ 2.0 lít biturbo diesel với mô men xoắn cực đại 500 Nm chỉ ở 1.750 vòng trên phút, giúp chiếc bán tải này bốc mạnh ngay từ ga đầu, kéo hàng tấn hàng hóa vượt địa hình một cách dễ dàng. Chúng ta trở lại với Toyota Vios, máy xăng 1.5 lít có mô men xoắn chỉ khoảng 140 Nm ở tận 4.200 vòng trên phút. Đủ dùng cho xe nhẹ, nhưng nếu chở full tải lên dốc cao sẽ phải về số và đạp ga rất nhiều. Công suất và mô men xoắn liên hệ thông qua tốc độ vòng tua. Công thức để tính công suất dựa trên mô men xoắn và vòng tua là mã lực bằng mô men xoắn nhân với số vòng tua và nhân với một hằng số chuyển đổi đơn vị. Hiểu nôm na là công suất bằng mô men xoắn nhân với tốc độ quay. Điều này có nghĩa là ở cùng một mức công suất, nếu động cơ tạo ra mô men cao thì không cần quay nhanh. Nếu mô men thấp thì phải quay rất nhanh mới tạo ra cùng công suất. Một động cơ diesel có 300 Nm tại 2.000 vòng trên phút sẽ cho ra khoảng 114 mã lực. Còn một động cơ xăng thể thao muốn 114 mã lực có thể phải quay tới 7.000 vòng trên phút và mô men chỉ là 76 Nm. Trong thực tế, động cơ xăng thể thao có công suất cao hơn nhờ tua cao, còn động cơ diesel có công lớn ở tua thấp. Công thức cũng cho thấy khi tăng vòng tua, nếu mô men giữ nguyên thì công suất tăng, nhưng thông thường mô men sẽ giảm sau một ngưỡng, vì vậy công suất đạt đỉnh rồi giảm. Mô men xoắn cao là bạn cảm nhận được sức đẩy của xe dính lưng khi tăng tốc. Xe như Tesla Model 3 Performance có mô men xoắn 660 Nm lao vút gần như ngay lập tức khi bạn nhấn ga, do motor điện đạt mô men tối đa ngay từ đầu. Trong khi đó, một chiếc xe như Honda Civic 1.8 lít có mô men xoắn 174 Nm sẽ tăng tốc từ tốn hơn nhiều ở vạch xuất phát. Mô men cũng quan trọng khi tăng tốc để vượt. Ở tốc độ 60 km/h, động cơ nào có mô men cao hơn ở tua hiện tại sẽ vọt đi nhanh hơn. Khi chọn xe, đừng chỉ nhìn mỗi mã lực, hãy xem cả mô men xoắn để biết chiếc xe có bốc không trong điều kiện vận hành thường ngày. Một chiếc xe công suất không quá cao nhưng mô men xoắn lớn như máy dầu đôi khi cho cảm giác lái thoải mái hơn xe mã lực cao nhưng mô men yếu ở giải tua thấp. Công suất và mô men là hai khái niệm liên quan chặt chẽ. Bạn có thể nhớ rằng mô men xoắn tạo ra gia tốc, còn công suất duy trì vận tốc. Cả hai đều cần thiết để cho xe vận hành. Chúng ta hãy đến với hệ dẫn động. Hệ dẫn động thì đề cập đến cách thức truyền lực từ động cơ, hộp số đến các bánh xe của ô tô, bao gồm các thành phần như trục các đăng, vi sai, bán trục và bánh xe. Có 4 cấu hình dẫn động chủ yếu trong xe hơi hiện đại như dẫn động cầu trước, dẫn động cầu sau, dẫn động 4 bánh toàn thời gian và dẫn động 4 bánh bán thời gian. Việc lựa chọn loại dẫn động nào ảnh hưởng rất lớn đến cảm giác lái, độ bám đường và khả năng off-road của xe. Dẫn động cầu trước, toàn bộ sức mạnh động cơ được truyền tới hai bánh trước. Dẫn động cầu trước có ưu điểm kết cấu gọn nhẹ, chi phí thấp, phù hợp với xe cỡ nhỏ và trung. Do động cơ đặt phía trước, kéo bánh trước, xe dẫn động cầu trước thường bám đường tốt hơn trên mặt đường trơn vì tải trọng dồn lên bánh dẫn động. Tiết kiệm nhiên liệu hơn vì ít tổn thất truyền lực và nội thất rộng rãi hơn do không cần trục các đăng chạy dọc thân xe. Phần lớn xe du lịch phổ thông hiện nay sử dụng dẫn động cầu trước như Toyota Vios, Honda CR-V, Kia Seltos đều là những chiếc xe dẫn động cầu trước. Nhược điểm của nó là khi tăng tốc mạnh thì xe dẫn động cầu trước có khuynh hướng trượt và mất lái, hiện tượng understeer, thiếu lái. Nếu công suất quá lớn do bánh trước vừa kéo vừa lái. Ngoài ra, độ bốc khi đề pa từ không có thể thua xe dẫn động cầu sau vì tải dồn ra bánh sau làm bánh trước bị nhấc lên và mất bám. Chúng ta có dẫn động cầu sau, động cơ truyền lực tới hai bánh sau đẩy xe đi ra phía trước, còn bánh trước chỉ làm nhiệm vụ đánh lái. Dẫn động cầu sau truyền thống dùng trên xe sang, xe thể thao, xe bán tải và SUV khung rời. Ưu điểm là phân bổ trọng lượng tốt, động cơ đặt trước, dẫn động sau giúp xe cân bằng trước sau 50-50. Tăng tốc mạnh mẽ do bánh sau chịu tải dồn khi đề pa nên bám đường tốt hơn, cho cảm giác đẩy xe đi. Bán kính quay đầu nhỏ vì bánh trước có thể đánh lái nhiều hơn mà không bị truyền lực. Dẫn động cầu sau cũng cho cảm giác lái chuẩn và thể thao hơn. Nhiều lái xe thích xe dẫn động cầu sau vì vào cua có thể drift. Ví dụ, hầu hết các xe BMW sedan truyền thống đều là dẫn động cầu sau, tạo cảm giác lái cân bằng tuyệt vời.
Các xe bán tải như Ford Ranger khi chạy ở chế độ một cầu cũng là dẫn động cầu sau. Nhược điểm của dẫn động cầu sau là bám đường kém trên đường trơn trượt nếu không có tải ở sau, dễ xoay ngang nếu ga mạnh, đuôi xe văng. Kết cấu phức tạp hơn do trục truyền động và vi sai sau, làm tăng trọng lượng và chi phí. Nếu so sánh dẫn động cầu trước và dẫn động cầu sau, tôi đã làm một video rất chi tiết, anh em có thể nhảy qua xem nhưng nhớ quay lại xem hết video này. Chúng ta có dẫn động 4 bánh toàn thời gian, cả 4 bánh xe đều nhận lực kéo cùng lúc, hệ thống phân bổ lực tự động hoặc cố định tùy điều kiện để tối ưu độ bám. Dẫn động 4 bánh toàn thời gian thường có các trên xe crossover, SUV đô thị và một số xe thể thao. Ưu điểm của nó là cải thiện đáng kể độ bám và ổn định trên đường trơn hoặc vào cua ở tốc độ cao. Vì lực kéo phân phối cả 4 bánh xe nên xe ít bị trượt. Dẫn động 4 bánh toàn thời gian hoạt động liên tục, người lái không cần thao tác, rất hữu ích khi trời mưa, đường ướt hay đi đường đèo dốc. Chúng ta có Subaru Forester nổi tiếng với hệ thống dẫn động 4 bánh đối xứng, vận hành an toàn trên mọi địa hình trơn. Chúng ta có Audi Quattro dẫn động 4 bánh giúp xe Audi bám đường như đinh trên đường tuyết ở châu Âu. Nhược điểm của dẫn động 4 bánh là làm xe nặng hơn, phức tạp hơn và tiêu tốn nhiên liệu hơn so với dẫn động 2 bánh do nó phải kéo cả 4 bánh gây ra ma sát nhiều hơn. Chi phí bảo dưỡng sửa chữa của hệ dẫn động 4 bánh do có nhiều chi tiết như vi sai, ly hợp trung tâm cũng cao hơn rất nhiều. Chúng ta có dẫn động 4 bánh bán thời gian. Đây thực chất là hệ dẫn động cầu sau thông thường nhưng có hộp số phụ cho phép kết nối cầu trước khi cần, biến thành xe 2 cầu. Hệ thống này thường có chế độ 2H là một cầu sau tốc độ cao, 4H 2 cầu tốc độ cao, 4L 2 cầu số chậm để tăng lực kéo, để người lái chủ động chuyển qua khi off-road thích hợp với từng địa hình. Dẫn động 4 bánh bán thời gian thường thấy trên các xe off-road thực thụ, xe bán tải. Ưu điểm là khi vào 4H hoặc 4L thì lực kéo chỉ đều 50-50 cho 2 cầu. Tất cả các bánh cùng quay nên xe vượt địa hình rất khỏe, thoát lầy leo đá một cách dễ dàng. Điều mà dẫn động 4 bánh toàn thời gian thông thường có ly hợp trượt có thể không làm được nếu một bánh mất đi độ bám. Chúng ta có Jeep Wrangler dẫn động 4 bánh bán thời gian rất xịn, giúp chinh phục sa mạc, đèo đá hiểm trở. Nhược điểm của nó là ở chế độ 2H thì chỉ như xe dẫn động cầu sau với tất cả những nhược điểm của dẫn động cầu sau. Còn ở chế độ 4H, 4L không nên dùng trên đường khô tốc độ cao vì 2 cầu quay cứng với nhau có thể phá hỏng chuyển động và gây ra những khó khăn trong điều khiển xe. Hệ thống dẫn động 4 bánh bán thời gian cũng nặng và hao nhiên liệu hơn. Dẫn động 4 bánh toàn thời gian hay bán thời gian là hai khái niệm dễ gây hiểu lầm. Nói ngắn gọn thì dẫn động 4 bánh toàn thời gian hướng tới on-road là lái xe các đường tiêu chuẩn nhưng có hiện tượng trơn trượt nhiều hơn, hoạt động một cách tự động và linh hoạt. Còn dẫn động 4 bánh bán thời gian hướng tới off-road một cách cực đoan, cần người lái chủ động kích hoạt các chế độ phù hợp và thường có thêm số chậm để tăng lực kéo. Nhiều SUV hiện đại cao cấp tích hợp cả hai, bình thường chạy dẫn động 4 bánh toàn thời gian một cách tự động nhưng có thể có chế độ khóa vi sai trung tâm để trở thành dẫn động 4 bánh bán thời gian khi off-road. Đó chính là Land Rover và Prado thế hệ mới. Tổng kết thì chúng ta có Honda Civic là xe cầu trước cho cảm giác lái an toàn và cua dễ kiểm soát, tiết kiệm xăng nhưng nếu tăng tốc cực mạnh có thể trượt bánh trước. Hãng đã phải trang bị cân bằng điện tử để hỗ trợ. Chúng ta có Mazda MX-5 là xe dẫn động cầu sau, xe thể thao cỡ nhỏ, sang trọng, phân bổ lực 50-50, cảm giác lái cực kỳ phấn khích, có thể drift một cách dễ dàng. Tuy nhiên khi đi trời mưa phải cẩn thận nhấn ga kẻo đuôi xe bị văng. Chúng ta có Subaru Outback dẫn động 4 bánh toàn thời gian, chạy đường núi đèo rất ổn định. 4 bánh bám đường nên vào cua mượt, trời mưa không lo bị trượt. Đổi lại mức tiêu hao nhiên liệu cao hơn bản một cầu tương đương khoảng từ 0,5 đến 1 lít trên 100 cây. Chúng ta có Ford Ranger 4X4 là dẫn động 4 bánh bán thời gian. Bình thường chạy cầu sau để tiết kiệm, khi cần off-road thì chỉ cần gài cầu 4H hoặc 4L, chiếc xe leo dốc lội bùn như một vị thần, vượt qua nơi mà xe một cầu chịu chết. Nhưng nếu để dẫn động 4 bánh bán thời gian chạy trên đường nhựa khô sẽ nặng nề và nguy cơ hỏng hóc cao. Khi mua xe các bạn nên xác định nhu cầu sử dụng chính. Nếu chỉ đi phố quốc lộ bình thường thì dẫn động cầu trước là đủ, không cần tốn thêm tiền cho dẫn động 4 bánh. Nếu bạn ở nơi hay mưa tuyết, đường trơn hoặc đơn giản thích cảm giác lái an toàn bám đường thì dẫn động 4 bánh là một lợi thế. Còn nếu bạn đam mê off-road, đi vượt địa hình, dẫn động 4 bánh bán thời gian sẽ là sự lựa chọn tin cậy. Khung gầm của xe hơi hay trước đây người ta hay gọi là chassis là kết cấu khung sườn chịu lực chính của xe. Nó giống như bộ xương nâng đỡ toàn bộ trọng lượng của thân xe, hệ thống chuyên động, hành khách và hàng hóa. Khung gầm có vai trò cực kỳ quan trọng vì nó quyết định độ cứng vững, an toàn va chạm và cảm giác lái của xe. Có hai dạng cấu trúc khung gầm phổ biến hiện nay, đó là khung gầm rời body on frame, kiểu thiết kế truyền thống của một khung sắt xi cứng thường bằng thép hình chữ U hoặc thép hộp,
chạy dọc theo xe và thân vỏ xe được bắt ốc lên trên khung đó. Nghĩa là chỉ có khung chịu lực, còn vỏ là lớp bọc bên ngoài hoặc chỉ là vật được lắp trên khung chịu lực. Cách này giống như xe bán tải, xe tải và SUV cổ điển. Ưu điểm của nó là khung rời rất chắc chắn, chịu lực xoắn tốt, phù hợp với chở nặng, off-road vì khung cứng không bị vặn khi đi vào đường xấu và dễ dàng thay đổi thân xe, cùng khung có thể gắn lên thân xe khác. Nhược điểm của nó là trọng lượng nặng, trọng tâm cao, xe ít linh hoạt trong thiết kế hiện đại, không tối ưu không gian. Fortuner dùng khung rời chung nền tảng với xe bán tải Hilux, nhờ đó độ bền và tải nặng tốt, nhưng xe có cảm giác hơi bồng bềnh, nặng nề hơn so với crossover cùng cỡ, cho nên nó chạy hay bị lật. Khung liền khối hay còn gọi là unibody, thay vì có khung riêng thì toàn bộ thân xe làm bằng thép nguyên khối hoặc hợp kim, được thiết kế để vừa chịu lực vừa là vỏ ngoài. Nói cách khác, toàn bộ thân xe là cấu trúc chịu lực chính. Phương pháp này dùng trên hầu hết các xe con crossover hiện đại. Ưu điểm là giảm đáng kể trọng lượng, hạ thấp trọng tâm, tăng không gian nội thất vì không cần khung to chiếm chỗ, và độ an toàn va chạm cao vì có vùng hấp thụ xung lực. So với khung rời thường quá cứng lại truyền xung lực nguyên si tới cabin mà không có suy giảm. Nhờ nhẹ và cứng, khung liền khối cho phép cải thiện cảm giác, xe phản ứng nhanh, ổn định và tiết kiệm nhiên liệu. Nhược điểm là chi phí sửa chữa cao, tai nạn nặng có thể biến dạng toàn bộ, khó phục hồi và cần đến sự ra tay của các pháp sư, không phù hợp cho lắm với nhu cầu off-road cực hạn. Vẫn off-road được nhưng nếu vặn xoắn nhiều thì các tác động này sẽ vặn xoắn thẳng vào thân xe thay vì chỉ vào khung xe như khung rời. Chúng ta có Honda CR-V, Mazda CX-5 đều là khung liền khối, lái rất êm như xe du lịch, vào cua gọn và an toàn 5 sao trong thử nghiệm va chạm. Ngoài ra, các yếu tố về khung gầm gồm có độ cứng xoắn, khung càng cứng xe phản ứng chính xác theo điều khiển, ít bị vặn mình khi vào cua hoặc qua ổ gà. Xe thể thao thường có khung rất cứng, nhiều thanh rằng để tối đa hóa kiểm soát. Khung gầm cũng là yếu tố sống còn khi xảy ra va chạm. Các hãng thiết kế vùng hấp thụ lực crumble zone hấp thụ xung lực khi va chạm, bảo vệ khoang hành khách. Khung xe tốt sẽ phân tán lực và đập quanh cabin, giảm chấn cho người ngồi. Ngược lại, khung yếu hoặc thiết kế kém sẽ dễ móp méo cabin, gây nguy hiểm. Chúng ta có Volvo XC90 nổi tiếng với khung vững chắc, vật liệu thép boron siêu cứng ở cột A, B để bảo vệ khi bị lật. Ngược lại, một số xe giá rẻ đời cũ có khung yếu bị chê bai là kém an toàn. Khung cứng và gọn thường cho cảm giác lái chắc nịch, tự tin ôm cua nhanh. Ngược lại, bạn có thể cảm nhận khung yếu khi lái xe hơi mềm oặt, đi qua ổ gà, rung lắc nhiều, cửa xe kêu cọt kẹt. Đó là dấu hiệu của khung gầm kém vững. Với xe mới, thường khung đủ tốt để người dùng phổ thông không cảm nhận được sự vặn xoắn. Chỉ khi đẩy xe đến các giới hạn, ví dụ như đua, off-road mới thấy sự khác biệt. Toyota Innova, một mẫu MPV dùng khung rời, chở tải rất bền nhưng cảm giác lái không bám đường bằng Kia Carnival hay Sedona dùng khung liền khối. BMW Series 3 khung liền khối tối ưu nên lái cực chuẩn xác, từng mm tay lái đều phản hồi đúng. Trong khi một chiếc SUV body on frame cùng tầm tiền thì lái mơ hồ hơn một chút do khung và thân xe có độ dơ với nhau. Với người mua xe bình thường, bạn chỉ cần biết xe mình theo cấu trúc khung nào. Đa số xe du lịch và SUV đô thị hiện nay là khung liền, tức là thiết kế cho êm ái, an toàn, on-road tốt hơn. Những xe khung rời thường là SUV bán tải đậm chất địa hình hoặc xe thương mại, thiên về độ bền và off-road tải nặng. Bạn có thể lựa chọn tùy theo nhu cầu, nếu không off-road nhiều, khung liền khối mang lại cảm giác tốt hơn. Còn nếu bạn cần một chiếc xe nồi đồng cối đá cho địa hình, khung rời vẫn là lựa chọn đáng tin cậy. Hãy đến với hệ thống treo. Đây là tập hợp các thành phần nối giữa bánh xe và khung xe, bao gồm lò xo hoặc thanh xoắn, giảm chấn hay còn gọi là phuộc, các tay đòn, thanh ổn định. Mục đích chính của hệ thống là hấp thụ các chấn động từ mặt đường, giữ bánh xe tiếp xúc mặt đường tối ưu và đảm bảo sự thoải mái cũng như khả năng điều khiển của xe. Khi bánh xe gặp ổ gà hoặc chướng ngại thì hệ thống treo sẽ co giãn để bánh di chuyển lên xuống theo địa hình, trong khi thân xe ít bị ảnh hưởng trực tiếp. Nhờ đó hành khách đỡ sóc nảy và xe bám đường tốt hơn, bánh không nảy tung lên mất độ bám. Có nhiều loại hệ thống treo khác nhau nhưng có thể phân thành hai nhóm chính, đó là treo phụ thuộc và treo độc lập. Treo phụ thuộc, hai bánh xe nối với nhau bằng một thanh cầu cứng. Khi bánh xe bên này dịch chuyển lên thì bánh xe bên kia cũng bị ảnh hưởng trực tiếp. Ưu điểm của cầu cứng là rất khỏe và chịu tải tốt, thường dùng ở cầu sau xe tải, xe bán tải, SUV khung rời. Tuy nhiên nhược điểm là độ êm kém. Một bánh rung làm cả cầu rung và độ bám đường cũng kém hơn khi mặt đường gồ ghề, vì một bánh lên cao kéo bánh kia cũng lệch góc. Ví dụ chúng ta có Ford Ranger cầu sau dùng nhíp cực bền khi chở nặng, nhưng khi xe chạy không tải thì rất sóc, vì nhíp cứng và cầu cứng truyền mọi rung động sang thân xe. Chúng ta có treo độc lập với mỗi bánh xe gắn lên khung xe qua các liên kết riêng lẻ, cho phép chúng di chuyển độc lập với nhau. Khi một bánh gặp ổ gà, bánh kia trên cùng trục không bị ảnh hưởng trực tiếp.
nên xe êm hơn và bánh luôn bám đường tốt hơn. Hầu hết xe con hiện đại đều dùng treo độc lập ít nhất cho cầu trước. Các kiểu treo độc lập bao gồm McPherson là phổ biến ở cầu trước của nhiều xe cỡ nhỏ đến cỡ trung, gồm một thanh phuộc giảm chấn kiêm dẫn hướng, cấu trúc đơn giản, tiết kiệm không gian, ưu điểm là gọn nhẹ, chi phí thấp và nhược điểm là góc đặt bánh thay đổi khi lên xuống, hạn chế ở xe hiệu năng cao. Đa phần xe phổ thông dùng McPherson trước, kể cả Toyota Vios, Mazda CX-5. Chúng ta có treo tay đòn kép, mỗi bánh có 2 tay đòn hình chữ A trên và dưới, giúp cho bánh vuông góc với mặt đường tốt hơn khi nhún. Loại này phức tạp hơn, tốn chỗ hơn McPherson nhưng cho độ ổn định cao, chỉnh được góc bánh chuẩn. Hay thấy ở xe thể thao, xe hạng sang cầu trước hoặc sau. Ví dụ như Toyota Fortuner treo trước tay đòn kép để chịu va đập off-road tốt hơn. Honda Civic thế hệ cũ treo trước cũng là tay đòn kép nên vào cua rất sướng. Chúng ta có treo liên kết đa điểm, biến thể cao cấp của treo tay đòn kép, gồm nhiều thanh liên kết từ 3 đến 5 liên kết, sắp xếp tinh chỉnh để kiểm soát chuyển động bánh xe một cách tối ưu nhất. Treo đa liên kết thường dùng cho cầu sau xe cao cấp hoặc xe hiệu năng cao vì cầu sau cần nhiều liên kết để vừa êm vừa bám đường. Ưu điểm thì đương nhiên rồi, điều chỉnh hình học bánh linh hoạt, tối ưu cả êm ái lẫn thể thao. Nhược điểm tất nhiên là đắt tiền, nhiều chi tiết hơn, nhiều khớp cao su, nhiều thanh rằng, đến lúc sửa thì vỡ mồm. Mercedes S-Class treo sau đa liên kết cho sự êm ái đỉnh cao. Toyota Fortuner treo sau cũng là đa liên kết để cải thiện độ êm so với nhíp. Chúng ta có treo thanh xoắn là một dạng treo phụ thuộc, bán độc lập, hay dùng ở cầu sau của xe nhỏ. Hai bánh sau nối bằng dầm chữ H có khả năng xoắn, chi phí rẻ và tiết kiệm chỗ, không gian cốp rộng hơn vì không có lò xo chiếm chỗ. Nhưng nhược điểm là tính năng lái không tốt bằng treo độc lập thực sự. Nhiều xe hạng B, C sử dụng nó như Toyota Vios, Kia Cerato, đơn giản, bền nhưng khi vào cua gấp có thể kém ổn định hơn đa liên kết. Chúng ta có treo khí nén dùng túi khí và máy nén thay cho lò xo kép. Hệ thống này có thể tự điều chỉnh tốc độ và độ cứng theo tải trọng hoặc chế độ lái, rất êm ái và cao cấp, thường được trang bị trên các xe SUV hạng sang hoặc sedan hạng sang như Land Rover hoặc Mercedes S-Class. Tuy nhiên bảo trì đắt đỏ, chuột cắn dây dẫn khí hoặc xịt bóng hơi là lại tốn tiền ngay lập tức. Chúng ta có treo thủy lực như Citroen dùng rất êm nhưng phức tạp và hiện nay ít được thấy sử dụng. Chúng ta có treo chủ động, dùng cảm biến và cơ cấu chủ động điện từ thủy lực để liên tục thay đổi đặc tính giảm chấn, thậm chí tác động lực đẩy bánh xuống mặt đường. Loại này như Magic Body Control của Mercedes hay Adaptive M Suspension của BMW giúp xe vừa êm vừa giữ phẳng thân xe khi vào cua. Ảnh hưởng của hệ thống treo đến vận hành là độ êm ái. Treo mềm, lò xo mềm, giảm chấn mềm sẽ êm hơn trên đường xấu, nhưng nếu mềm quá có thể làm xe thấy bồng bềnh. Treo cứng hơn sẽ ổn định khi chạy nhanh nhưng sóc hơn. Xe sang thường có treo rất tinh vi để vừa êm vừa chắc ở tốc độ cao. Treo tốt, thanh chống lật sẽ giảm độ nghiêng của thân xe khi vào cua, ít hiện tượng body roll, giúp xe bám đường và người ngồi đỡ bị chao đảo. Hệ thống treo có nhiều khớp, cao su, phuộc, đây là những thứ hao mòn theo thời gian. Treo phức tạp như đa liên kết tốn kém hơn khi thay thế các bộ phận. Toyota Camry dùng treo trước McPherson, treo sau độc lập tay đòn kép hoặc đa liên kết tùy đời nên đi rất êm và ổn định, phù hợp với gia đình. BMW 5 Series thì treo được tinh chỉnh thể thao hơn nên cảm giác lái chắc chắn, vào cua tốt nhưng có thể cứng hơn một chút so với Camry trên đường xấu. Xe bán tải như Hilux dùng nhíp sau rất sóc nếu không chở hàng. Để cải thiện, nhiều người gắn thêm phuộc giảm chấn cao cấp hoặc chuyển sang lò xo cuộn nếu không chở nặng thường xuyên. Khi chọn xe, bạn có thể để ý loại treo nếu bạn thực sự quan tâm đến cảm giác lái và độ êm. Thường thì xe đắt tiền hơn sẽ có hệ thống treo tân tiến hơn, nhưng nhìn chung mọi nhà sản xuất đều cân bằng treo để phù hợp với mục đích xe. Xe gia đình ưu tiên êm, xe thể thao ưu tiên sự kiểm soát thân xe. Nếu có dịp lái thử, bạn sẽ cảm nhận được độ cứng mềm và quyết định xem nó có phù hợp với sở thích của mình hay không. Chúng ta hãy đến với kích thước lốp. Kích thước lốp ảnh hưởng lớn đến độ bám đường, khả năng vận hành và cả độ êm ái của xe. Thông số kích cỡ thường được ghi trên hông lốp dưới dạng một dãy ký tự và số. Ví dụ như 185-60R15, 245-55R17. Để đọc thông số này, ta tách ra các phần như sau. Con số đầu tiên là bề ngang của lốp, ví dụ 185 nghĩa là lốp này rộng 185mm. Lốp rộng hơn sẽ cho diện tích tiếp xúc mặt đường lớn hơn, giúp bám đường tốt hơn, đặc biệt là khi cua nhanh hoặc phanh gấp. Tuy nhiên, lốp quá rộng cũng tăng lực cản và có thể làm xe tiêu hao nhiên liệu nhiều hơn, đồng thời dễ bị trượt trên nước, hiện tượng trượt nước nếu không thiết kế rãnh thoát nước tốt.
Đa số các xe phổ thông có bản lốp từ 165mm cho xe nhỏ đến 245mm cho xe SUV. Xe thể thao có thể có lốp rất rộng từ 285 đến 315mm để tăng độ bám đường. Số thứ hai là phần trăm chiều cao thành lốp so với bề rộng lốp. Ví dụ như 60 nghĩa là chiều cao hông lốp bằng 60% bề rộng lốp. Từ ví dụ 185/60 ta tính được thành lốp cao khoảng 111mm, 60% của 185mm. Tỷ lệ này ảnh hưởng đến độ êm ái. Lốp thành cao số phần trăm lớn, có nhiều đệm cao su hơn nên êm hơn, hấp thụ xóc tốt hơn. Lốp thành thấp có con số nhỏ thì mỏng hơn, ít biến dạng cho phản hồi lái chính xác và thẩm mỹ thể thao. Vì mâm lớn lốp mỏng nhưng đi xóc hơn và dễ hỏng lốp khi vấp phải ổ gà. Chúng ta quay trở lại với Toyota Vios có lốp 185/60 R15, thành lốp tương đối cao, xe chạy mềm mại, trong khi Mercedes C300 AMG có lốp 225/40 R19, thành lốp rất mỏng, chỉ 40% của 225mm, nghĩa là tương đương 90mm. Chạy bám đường tuyệt vời nhưng qua gờ xấu xe cứng hơn. Số cuối cùng là đường kính mâm R15, nghĩa là lốp này lắp trên mâm kích thước 15 inch. Mâm lớn và tương ứng với lốp phải mỏng hơn để đường kính lốp tổng thể không thay đổi nhiều, thường tăng tính thẩm mỹ và cải thiện độ bám cua. Vì lốp mỏng ít chồng chành nhưng làm giảm độ êm ái. Mâm nhỏ lốp dày cho êm nhưng nhìn có thể không đẹp mắt bằng. Nhà sản xuất thường cân đối mâm lốp theo phiên bản. Bản cao cấp hay có mâm lớn lốp mỏng để tăng tính thể thao. Ngoài ra lốp xe còn có các chỉ số như số tải trọng và tốc độ tối đa như 88H, 94V ký hiệu sau kích thước. Nhưng với người dùng phổ thông thì chỉ cần dùng đúng loại lốp khuyến nghị của hãng là được rồi. Lốp rộng, hợp chất cao su mềm thể thao bám đường tốt hơn nhưng mòn nhanh hơn. Lốp hẹp tiết kiệm nhiên liệu hơn nhưng bám kém hơn khi phanh gấp. Lốp bản rộng thường ồn hơn do diện tích ma sát lớn. Lốp gai địa hình cũng ồn hơn trên đường nhựa. Lốp touring êm ái có hoa lốp tối ưu để giảm ồn. Lốp càng lớn và bám càng tốt thì lực cản lăn càng nhiều, làm xe tiêu tốn nhiên liệu hơn. Các xe eco hay lắp lốp nhỏ và lốp tiết kiệm chi phí. Lốp kích thước lớn và hiệu năng thường đắt tiền hơn lốp thường. Đương nhiên, mâm lớn cũng tăng chi phí thay thế nếu nó hư hỏng. Ví dụ thực tế là VinFast Fadin trang bị lốp 185/55 R15 là bề rộng 185mm, thành lốp 55% tương đương với 102mm và sử dụng mâm 15 inch. Đây là cỡ lốp điển hình cho xe cỡ nhỏ, cân bằng giữa êm và bám đường. Còn Fortuner bản cao cấp dùng lốp 265/60 R18 là lốp rất rộng 265mm để bám đường tốt khi tải nặng và thành lốp cũng cao 60% tương đương với 159mm cho off-road êm ái hơn và sử dụng mâm 18 inch bề thế. Corsair 911 lốp sau có thể lên tới 305/30 R20, bản lốp rộng 305mm, cực rộng giúp bám đường khi xe tăng tốc mạnh, nhưng thành chỉ mỏng 30% tương đương với 91mm và sử dụng mâm lớn đến tận 20 inch. Tối ưu hiệu năng nhưng đi vào ổ gà thì phải rất cẩn thận, không là toi cả mâm cả lốp. Khi mua xe bạn không thể tùy chỉnh chọn lốp nguyên bản do hãng đã lựa chọn tối ưu, nhưng bạn có thể thay đổi mâm lốp sau tùy với nhu cầu. Có người nâng mâm từ 17 lên 19 inch cho đẹp, hoặc ngược lại downside để đi cho êm. Hãy nhớ thay đổi mâm lốp cần đảm bảo đường kính tổng thể không lệch quá nhiều để đồng hồ tốc độ đo chính xác và không bị cạ gầm và ảnh hưởng đến vận hành như đã phân tích ở trên. Lốp xe cũng cần được bảo dưỡng đúng, bơm đủ áp suất, đảo lốp, căn chỉnh trụm để đảm bảo tuổi thọ và an toàn tối ưu. Đủ ma mệt quá. Chúng ta hãy đến phanh là hệ thống an toàn chủ chốt trên một chiếc xe, cho phép giảm tốc độ hoặc dừng xe bằng cách chuyển động năng thành nhiệt năng thông qua ma sát. Có hai kiểu phanh chính trên ô tô hiện nay, đó là phanh đĩa và phanh tăng chống. Phanh đĩa gồm đĩa phanh gắn trên bánh xe và cùm phanh có các má phanh ép vào đĩa khi phanh. Phanh đĩa cho lực phanh mạnh và tản nhiệt tốt do đĩa lộ ra không khí. Hầu hết xe hơi hiện đại đều đã dùng phanh đĩa ít nhất cho bánh trước, vì bánh trước cần lực phanh lớn hơn. Ưu điểm là hiệu quả phanh cao, ít khi bị mất phanh khi nóng, dễ kiểm soát lực phanh. Nhược điểm là giá thành cao hơn phanh tăng chống và đĩa phanh lộ thiên nên dễ bám bụi nước, nhưng thường không vấn đề vì khi xe chạy thì nó sẽ tự làm sạch. Hiện nay các xe từ phân khúc B trở lên đa phần có 4 phanh đĩa ở các phiên bản cao. Phanh tăng chống gồm một chống tròn kín gắn với bánh xe, bên trong có guốc phanh. Khi đạp phanh, guốc sẽ xòe ra ép vào thành trong của chống, tạo ma sát hãm bánh. Phanh chống thiết kế kín nên ít bị ảnh hưởng bởi môi trường và chế tạo rẻ hơn, nhưng hiệu quả phanh kém hơn phanh đĩa khi nóng và phản ứng không nhanh bằng. Phanh tăng chống chủ yếu còn dùng cho bánh sau các xe giá rẻ hoặc xe tải nhẹ. Trước đây Toyota Vios bản thấp vẫn dùng phanh tăng chống cho bánh sau để giảm giá thành. Kia Seltos bản thường cũng từng có phanh tăng chống cho bánh sau.
Tuy nhiên các hãng dần nâng cấp lên phanh đĩa 4 bánh vì người dùng ưa chuộng điều này hơn. Đường kính đĩa phanh càng lớn thì lực phanh tối đa càng cao và tản nhiệt càng tốt. Xe hiệu suất cao thường gắn phanh đĩa cỡ lớn và nhiều piston. Trong thông số kỹ thuật đôi khi có ghi ví dụ như đĩa trước 320mm, đĩa sau 285mm. Ngày nay, hầu hết các xe đều có ABS là hệ thống chống bó cứng phanh, hệ thống cảm biến và thiết bị nhấp nhả phanh tự động khi phanh gấp, giúp bánh xe không bị khóa cứng và trượt đi trên đường mà vẫn lăn vừa đủ để người lái điều khiển đánh lái tránh chướng ngại. Chúng ta có hệ thống phân phối phanh điện tử, phối hợp với ABS tự động điều chỉnh lực phanh giữa các bánh. Ví dụ bánh sau nhẹ hơn sẽ phanh ít hơn để tránh trượt. Chúng ta có hệ thống hỗ trợ phanh khẩn cấp, nhận biết tình huống phanh gấp và tăng lực phanh tối đa ngay cả khi người lái chưa đạp hết lực, giúp rút ngắn quãng đường dừng. Cao cấp hơn thì chúng ta có hệ thống cân bằng điện tử, can thiệp phanh từng bánh kết hợp điều chỉnh ga để giữ xe đi đúng hướng khi vào cua gấp hoặc trơn trượt. Tất cả những hệ thống này làm cho việc phanh xe an toàn và hiệu quả hơn rất nhiều so với ô tô ở thế kỷ trước. Má phanh là chi tiết hao mòn, cần thay khi mòn gần hết, thường là sau 30.000 đến 50.000 km tùy cách lái và chất lượng má phanh. Dầu phanh cũng cần thay định kỳ trong 2 đến 3 năm tùy theo nhà sản xuất để đảm bảo hiệu suất truyền lực phanh một cách tối ưu. Chúng ta có Mazda 3 trang bị phanh đĩa 4 bánh, có ABS, EBD, BA và ESC tiêu chuẩn cho khả năng phanh rất tự tin, từ 100 km/h dừng hẳn trong cỡ 38m. Trong khi một mẫu xe cũ nhưng năm 90 không có ABS có thể khóa bánh khi phanh gấp, dẫn đến trượt dài và quãng đường phanh có thể dài hơn 50m và lại còn mất lái. Khi mua xe hãy để ý đến xe có phanh đĩa trên cả 4 bánh hay không. Đa phần các xe hạng B trở lên là có. Nếu mẫu nào bản thấp vẫn sử dụng phanh tăng trống, bạn có thể cân nhắc lên bản cao cấp hơn hoặc chấp nhận hiệu quả phanh kém hơn một chút. Quan trọng hơn, hãy xem các hệ thống hỗ trợ phanh an toàn như ABS, ESC có đủ hay không. Rất may hiện nay ABS là bắt buộc và ESC cũng dần trở thành trang bị tiêu chuẩn ở nhiều dòng xe, giúp bảo vệ bạn trong những tình huống khẩn cấp. Anh em có thể xem lại video về VF3 đổ đèo, tôi có phân tích phần này rất kỹ. Chúng ta hãy đến một thông số khá thú vị, đó là thời gian tăng tốc từ 0 lên 100 km/h hay từ 0 lên 60 dặm/h. Đây là con số biểu trưng cho khả năng tăng tốc của xe. Thường đo thời gian tính bằng giây mà xe cần để tăng từ vị trí đứng yên lên 100 km/h hoặc 60 dặm/h tương đương với 96 km/h. Thông số này quan trọng với những người đam mê hiệu năng vì nó phản ánh sự kết hợp của công suất động cơ, mô men xoắn, hộp số, hệ dẫn động, trọng lượng, tất cả để đưa chiếc xe đạt vận tốc nhất định. Xe tăng tốc nhanh với thời gian tăng tốc từ 0 lên 100 km/h tốn ít giây thường là xe có công suất cao, mô men xoắn lớn và bám đường tốt, ít mất lực khi trượt. Ngược lại, xe phổ thông công suất vừa phải và trọng lượng tương đối sẽ có 0 lên 100 km/h trung bình hoặc chậm hơn. Đối với xe phổ thông gia đình, thời gian tăng tốc từ 0 lên 100 km/h từ khoảng 8 đến 12 giây được xem là tạm. Xe hạng A nhỏ có thể trên 12 giây, ví dụ như Kia Morning tầm 14 giây. Xe sedan hạng C khoảng 8 đến 10 giây như Mazda 3 2.0. Xe SUV 7 chỗ máy dầu nặng có thể 11 đến 13 giây. Xe thể thao hoặc xe máy mạnh có thể dưới 6 giây, ví dụ như Mercedes C300 là 5,9 giây, BMW CD3 là 5,8 giây. Những xe hiệu năng cao như Porsche 911 Carrera 4S thì là 3,5 giây. Đỉnh cao là siêu xe Hypercar chỉ khoảng 2 đến 3 giây như Bugatti, Ferrari, Tesla Model S, thậm chí chỉ khoảng 2 giây. Với giao thông thông thường thì một chiếc xe tăng tốc từ 0 lên 100 km/h trong khoảng 10 giây vẫn hoàn toàn đáp ứng được nhu cầu vượt xe hay nhập làn cao tốc an toàn nếu người lái biết tận dụng. Sự khác biệt đáng kể khi lái là xe nào dưới 7 giây cho cảm giác lái rất bốc, đạp ga dính lưng, còn xe trên 12 giây sẽ cảm giác thấy yếu, chậm. Đôi lúc cần phải tính toán khoảng trống nhiều hơn. Nhiều xe điện có thời gian tăng tốc từ 0 lên 100 km/h cực nhanh nhờ vào mô men đạt tối đa tức thì. Tesla Model 3 Performance chỉ khoảng 3,3 giây, còn Tesla Model S Plaid thì là 2,1 giây, ngang ngửa Hypercar. Nhưng thông số từ 0 lên 100 km/h cũng có thể không quá quan trọng đối với người dùng phổ thông và nó bị ảnh hưởng bởi nhiều điều kiện thử, độ bám đường, nhiệt độ. Thông số của hãng công bố thường trong điều kiện tối ưu, thực tế có thể chênh. Với Toyota Vios 1.5 lít là khoảng 12 giây, khá đủ dùng ở Việt Nam vì hiếm khi bạn có thể tăng tốc cực nhanh. Honda Civic 1.5 lít turbo là 8,5 giây cho cảm giác thể thao hơn hẳn. Còn nếu bạn cầm lái BMW M4 480 mã lực chỉ khoảng 4 giây, chắc chắn mỗi cú đạp ga là một trải nghiệm phấn khích thú vị. Khi mua xe, bạn có thể tham khảo thời gian tăng tốc từ 0 lên 100 km/h nếu thích xe bốc.
Nhưng hãy nhớ một điều, an toàn giao thông và trải nghiệm tổng thể còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Một chiếc xe tăng tốc vừa phải nhưng ổn định, phanh tốt có lẽ phù hợp với số đông hơn là một chiếc xe cực nhanh nhưng khó kiểm soát. Dù sao đi nữa, biết được độ nhanh của xe cũng giúp bạn tự tin hơn khi vượt xe khác. Và tất nhiên đừng bao giờ thử tăng tốc tối đa từ 0 lên 100 km/h trên đường công cộng không an toàn. Thông số này để tham khảo, nếu muốn thử hãy ra đường đua hoặc nơi vắng và cho phép. Kỷ lục tăng tốc hiện nay thuộc về xe điện Rimac Nevera có thời gian tăng tốc từ 0 lên 100 km/h chỉ 1,9 giây, còn Bugatti Chiron là 2,4 giây. Đó là những con số ấn tượng cho thấy công nghệ đã tiến xa đến mức như thế nào. Chúng ta hãy tiếp đến với mức tiêu thụ nhiên liệu. Thông số này cho biết độ ăn xăng dầu của xe. Có nhiều cách biểu thị. Ở Việt Nam và nhiều nước thì sử dụng đơn vị lít trên 100 cây, số lít nhiên liệu cần để đi 100 km. Còn ở Mỹ và Anh thì hay lại dùng miles per gallon là số dặm đi được trên mỗi gallon nhiên liệu. Số miles per gallon càng cao tức là càng tiết kiệm. Hai đơn vị này có liên hệ là 1 mile per gallon thì tương đương với 235 lít trên 100 km. Nhà sản xuất thường cung cấp 3 con số: mức tiêu hao trong đô thị, trên cao tốc và trên đường hỗn hợp. Ví dụ như 8 lít trên 100 km đường đô thị, 5 lít trên 100 km cao tốc và 6,5 lít trên 100 km kết hợp. Con số này thực tế có thể cao hơn tùy theo thói quen lái và điều kiện. Các yếu tố ảnh hưởng đến nó bao gồm trọng lượng xe, động cơ lớn hay nhỏ, công nghệ tăng áp hay hybrid, hệ dẫn động 4 bánh hay dẫn động cầu trước hay dẫn động cầu sau, khí động học của xe, lốp xe, hành vi lái xe như thốc ga, phanh gấp. Tại sao thông số này quan trọng? Vì nhiên liệu là chi phí vận hành chính. Xe tiết kiệm giúp bạn giảm chi phí xăng dầu và cũng thân thiện với môi trường hơn, ít thải ra CO2 hơn. Nhiều người mua xe rất quan tâm xem xe ăn uống ra sao, bao nhiêu, đặc biệt là với giá xăng dầu biến động, một chiếc xe tiết kiệm sẽ kinh tế hơn trong dài hạn. Chúng ta có các mức tiêu thụ nhiên liệu như rất tiết kiệm, thường là hybrid hoặc xe nhỏ, ví dụ như Toyota Prius nổi tiếng với 4,7 lít trên 100 cây. Toyota Corolla Cross Hybrid thực tế khoảng 4 đến 5 lít trên 100 cây trong phố, rất ấn tượng cho một mẫu SUV. Các xe hạng A như Mitsubishi Mirage cũng có thể khoảng 5 lít trên 100 cây do thân nhẹ, máy nhỏ. Mức tiêu thụ trung bình với các xe sedan hoặc hatchback phổ thông 1,5 lít đến 2,0 lít thông thường là 6 đến 8 lít trên 100 cây đường hỗn hợp. Ví dụ như Honda City 5,5 đến 6 lít trên 100 cây. Mazda 3 2.0 là 7 lít trên 100 cây và Fortuner là 9 lít trên 100 cây cao tốc, 10 lít trên 100 cây đường đô thị và kết hợp cũng khoảng 10 đến 11 lít. Xe uống xăng nhiều thì là xe thể thao và SUV cỡ lớn động cơ V6, V8 có thể từ 12 đến 15 lít trên 100 cây hoặc nhiều hơn. Ví dụ như Ford Everest 2.0 Biturbo là 9 đến 10 lít trên 100 cây cũng tương đối ổn với động cơ diesel. Nhưng Lexus LX 570 V8 5.7 lít dễ trên 15 lít trên 100 cây, thậm chí siêu xe có khi từ 20 đến 30 lít trên 100 cây. Mức tiêu hao do hãng đưa ra là trong điều kiện tiêu chuẩn. Thực tế giao thông Việt Nam có kẹt xe đường xấu thì thường có mức tiêu thụ cao hơn. Tuy nhiên bạn có thể tối ưu bằng cách lái xe tiết kiệm như đi đều ga, giữ tốc độ ổn định, hạn chế tăng giảm tốc đột ngột, tắt máy khi dừng lâu, bảo dưỡng xe đều đặn như thay lọc gió, bơm lốp đúng áp suất. Ví dụ thực tế là Toyota Vios 1.5 lít số tự động thường tiêu thụ khoảng 7 đến 8 lít 100 km trong phố và 5 đến 6 lít trên 100 km ngoài đường xa lộ, rất tiết kiệm và chúa tể phân khúc. Một phần do động cơ nhỏ và xe nhẹ, Mercedes GLC 300 2.0 Turbo dẫn động 4 bánh là một SUV đắt tiền, có thể tiêu thụ từ 11 đến 12 lít trên 100 cây kết hợp. Chấp nhận vì xe nặng, dẫn động 4 bánh và công suất lại còn cao. VinFast Lux A 2.0 sử dụng động cơ 2.0 Turbo nặng 2 tấn cũng tầm 11 đến 12 lít trên 100 cây thực tế. Đối với nhiều người mua, đặc biệt là với người mua xe chạy dịch vụ hay chạy nhiều, tiết kiệm xăng là ưu tiên hàng đầu. Ngày nay có chỉ số tiêu chuẩn khí thải và mức tiêu hao dán lên xe để người mua tham khảo. Ngoài ra, xu hướng tương lai là xe điện với đơn vị quy đổi tương đương, nhưng đó là câu chuyện khác về chi phí điện và xăng. Hãy chọn xe có mức tiêu hao phù hợp với ngân sách sử dụng của bạn. Nếu kinh tế, hãy ưu tiên xe nhỏ hybrid, còn nếu chấp nhận chi phí để đổi lấy hiệu năng và trải nghiệm, hãy mua xe máy mạnh và to. Bạn cũng nên biết trước nó sẽ uống xe cỡ nào để không sốc sau khi mua. Ví như nhiều người mua SUV 7 chỗ rồi giật mình vì mỗi lần đổ xăng đầy bình tốn vài triệu đồng với bình to từ 70 đến 80 lít, chạy quãng ngắn đã hết cạn. Cuối cùng thì lái xe tiết kiệm, thân thiện môi trường là trách nhiệm chung. Hãy cố gắng đừng quá lãng phí nhiên liệu dù bạn có tiền mua một chiếc xe mạnh mẽ.
Trên đây chúng ta đã đi qua những thông số kỹ thuật quan trọng nhất của ô tô, từ những thứ cơ bản như kích thước, khối lượng đến các khái niệm về động cơ, hộp số, hiệu suất và an toàn. Mỗi thông số đều đóng vai trò nhất định trong việc tạo nên tính cách và trải nghiệm của mỗi chiếc xe. Hiểu rõ chúng sẽ giúp bạn lựa chọn chiếc xe phù hợp với nhu cầu. Bạn sẽ biết mình cần gầm cao hay thấp, máy xăng hay máy dầu, công suất bao nhiêu là đủ. Đánh giá ưu nhược điểm của xe, vì không có chiếc xe nào hoàn hảo mọi mặt, chỉ có chiếc xe phù hợp với bạn mà thôi. Hãy like, share, subscribe để ủng hộ kênh phát triển, cũng như đừng quên like và subscribe kênh nhạc của tôi. Link có trong phần mô tả và màn hình kết thúc. Tôi đã khá mệt rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye lồn.